20h40 Chủ nhật hàng tuần. Phát sóng toàn cầu trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Hai ngày một đêm. Mau về gặp cha, có chuyện gấp. Bà coi cho qua. Những gì của ta nhất định thuộc về ta. Mấy anh ơi, mình tới nhà rồi. Wow. Đây. Ba ơi, tụi con tới rồi. Thắng lại nè ha, cài số no nè. Mình về rồi. Trời ơi, đúng là xe ba để lại. Xe ba để lại. Lẹ đi. Lẹ đi. Ủa, Dẫn cháu về thăm ba. anh Sáu. Ba ơi. Ba, tụi con có cháu rồi. Ô cha kìa. Cha. Cha. Tào lao. Không phải cha. À, cậu hai. Anh hai. Mẹ. Mẹ. Cậu hai mà. Có hai à? Dạ. Tôi là cậu hai. Càng lớn cái mặt giống y chang ba. Trời Y ơi. chang ba. Tưởng ba hiện hồn về không á. Cậu hai nè. Cậu ba đâu? Cậu ba. Rồi cái cậu ba. Dì Tư. Ba. Cậu Tư. Cậu năm. Cậu năm. Thím sáu. Mở út. Dạ. Ô. Cha đâu? Cha. À, cha. Không có gì buồn hết, không có gì buồn hết. Hai người đây. Chứ từ sao nay về tụ họp đông vậy? Cha đã gọi chúng ta về. Về. Cha ở đâu rồi nè cha? Gia đình chúng ta là có 6 người con trai. Dạ.
không có con gái. Có mà cha không biết. Hôm nay tề tựu về đây. Wow. Cha nói là về đi, cha để lại gia tài. Trời ơi. Thì ai lớn nhất nhiều nhất? Ủa kỳ vậy. Làm gì có chuyện đó chứ. Hả? Anh hai ơi, anh đừng nghĩ anh lớn muốn nói gì anh nói. Không có đâu, cha nói với em là anh là tuy là lớn nhưng mà anh có bệnh nền trong người là không biết đi lúc nào. Cho nên cha không dám giao lại tài sản. Cha nói là em là người gọi là có tài năng cũng như miệng bơm. Thì nhà cửa này em nghĩ là cha sẽ để cho em. Cha nói có cái miệng livestream bán hàng ký tự kiếm tiền. Đúng rồi. Còn cha cho tôi cái nhà đó với cái xe này. Mặc bộ đồ của ai mà nhỏ xíu rồi. MC Kim khuyên kim tuyến định ra, người khôn nói tiếng dễ dàng dễ nghe. Vâng, chào mừng quý vị đến với nhà hàng tiệc cưới. Nhà hàng tiệc cưới hơi dấp. Vậy mà cũng có bàn nữa. Bằng MC loại giỏi á nha. Mấy cái bằng đó hồi xưa nó bán rẻ. Bằng mười mấy năm trước rồi. Anh lục nghề rồi. Này Hiếu là thấy là đẹp nhất đó ha. Hơn 5 là được rồi đúng không anh? Nói chung là câu chuyện vừa rồi là rất là rôm rã, rất là vui. Chào mừng tất cả chúng ta đang đến với tỉnh Bạc Liêu. Bạc Liêu giấc mơ tình yêu. Dân gian ca rằng Bạc Liêu là xứ cơ cầu dưới sông Cà Chốt trên bờ triều chồng nhà tính. Nghe danh công tử Bạc Liêu đổ tiền nấu trứng đổ ra bờ giao, đổ ra bờ keo. Gì vậy? Đổ ra cái gì? Đấy là luộc xong đổ ra đó. Đổ ra là mình chơi xúc sắc mình. Lộn, anh tưởng với quê anh đổ ra bờ kè. Anh bị liều. Nhưng mà thật sự là thiếu cha. Thiếu cha, cha ơi. Cha các bạn thì hiện nay không có xuất hiện ở đây. Cha của các bạn á, là thuê chúng tôi ở đây để giúp cho các bạn trải nghiệm qua những cái thử thách và xem coi là các bạn có đủ phẩm chất để mà thừa kế cái khối tài sản kết xù này hay không. Vậy thì mấy người chỉ là những người làm thuê cho cha tôi thôi. Mấy người bên Thừa Phát Lại đúng không? Và cái địa điểm mà các bạn đang đứng đây là khuôn viên của nhà công tử Bạc Liêu. Một chút nữa thì chúng ta sẽ được tham quan nhà công tử Bạc Liêu. Còn bây giờ nói về cái chuyện thừa kế thì cha các bạn tin rằng là với cái phẩm chất của các bạn đang có, cộng với cái sự đoàn kết giữa các anh em thì các bạn sẽ vượt qua được những cái thử thách do chúng tôi là cái đội làm thuê của cha các bạn á đặt ra cho các bạn, để tránh cái trường hợp là thiên vị nọ kia, bởi vì con thì mỗi người một họ mà. Trời ơi, vậy là 6 bà. Trời ơi. Trời Ba ơi. mình có 6 bà vậy thì Thì bây giờ đề nghị các bạn tự chọn anh em để chơi với nhau. Chúng ta sẽ chia thành 2 đội. Wow, thì ra chúng ta chơi với lại anh em mình. Rồi bây giờ Diệu Đánh bị 3 người ra trước là một đội. rồi. Dạ rồi. lên. Số phận đi, số phận đi. Số phận nha. Nhiều ra ít bị. Túi đen. Đây, qua Trời xe. ơi. Qua Trời xe. ơi. Ủa? Trời ơi. 3 người trẻ nhất. Sức trẻ, đội sức trẻ. Đây nè, thưa quý vị nè, nhìn là thấy là bên đây là những đứa con có ăn học. Đây, Bên đây cu ly, bên MC. chúng tôi thay đổi trang phục cái lên nhìn ra liền nè. Thấy chưa? Anh đâu? Em đây. Em Mời ơi. anh MC. Dễ làm được. Hiểu thử rồi. Hiểu. Không, hiểu thử đây, hiểu Hiểu đây. làm kiểu. Ủa, Ôi. Cái thần kinh. hợp rất đẹp hơn. Hợp nó đẹp Thằng hơn. năm nè. Đây. Sao cái gì? Bartender. Lấy đòn ngư bịch tiếng biết. Nhưng mà thôi, tại vì em làm sao thì nó cũng ra cái đỉnh cao visual à. Nhạt nhẽo. Các bạn có thấy hài lòng với lại đội của mình chưa nè? Dạ, tụi em rất hài lòng ạ. Dạ, chê vậy. Ở hiện tại ạ.
Em không Em có sao được. vậy? Lỡ mà mình thua thì em không hài lòng. Lỡ mà mình thua thì em không hài lòng. Nói chung là giờ mình đặt cái tên cho nó liên quan tới vùng miền đi ha. Mình Dạ. đang ở đồng bằng sông Cửu Long nè. Ba mình là những người đàn ông miền Đông, Diệm Lặc là trai miền Tây. Hiểu mình là đội gì rồi? Gái miền Tây, gái miền Tây. Hát bạch đi. Hát bạch vô thường. Đúng. Trời ơi đừng bắt ba anh em tôi đi mà. Vậy bạch được hát công tử thôi anh. Thôi giờ mình hát cái tử đi. Hát công tử, đây bạch công tử. Dạ rồi. Bây giờ thì để xem coi là đội Hắc công tử với đội Bạch công tử ai sẽ sở hữu Hắc Jenny nha. Xin mời cà phê vào ạ. Câu hai đầu tiên thôi chú Mộc ha. Đó. Ai cậu nào bóc số đó đi. Cậu ba nhiều bọt quá. Anh ơi, anh cậu Tư. Cậu Tư. Sao mình phải số 5 vậy? Sao cậu Sáu đậm đặc quá vậy? Uống hết nha. Anh Hai phát biểu đi, tại ba mà gọi anh Hai về trước. Ba nói là Sao? lâu lâu về thăm ba, Dạ. uống cà phê để ba pha, Dạ. uống một lần uống hết, uống hết là không gặp được ba. Ủa sao của anh ít vậy, của tụi em nhiều dữ vậy? Anh đâu biết. Thường mấy cái ít hay đi lắm. 1, 2, 2, 3, vô. Chúc sức khỏe. Chúc sức khỏe. ba thương anh. Ba thương anh. Ba không thương em. Yeah. Thấy chưa? Thôi là anh đổi lại cái ly cậu Tư. Trời ơi. Đổi lại đúng cái ly của em đó. Nước tương, lấy miếng bún dưa leo. Thầy ra cái cười ai ta? Sao quay Bạc Liêu mà nghe mùi mắm Phan Thiết vậy? Cách ly em đi em ơi. Đứa con quá chất. Trời ơi. Rồi xin mời cậu Tư lên ạ. Đứa con quá chất. Ông lão bệnh tự vô tử luôn đó. Ủa lấy cái mâm chị. Lấy cái mâm kia về uống. Trời ơi, tưởng uống cháo lú không? Cháo lú kìa. Trời ơi. Giờ thành thợ chụp hình liền ha. Cười lên. Như vậy là ở hành trình của chúng ta về miền đất Bạc Liêu xứ sở tình yêu ha, thì chúng ta có cái chủ đề tên là người thừa kế. Wow. Với hai đội Hắc công tử và đội Bạch công tử. Dạ. Thật ra cái từ công tử Bạc Liêu á, thì là nó vốn là một cái danh từ chung để chỉ những cái người con giàu có của cái vùng đất Bạc Liêu và miền Tây nói chung. Nhưng mà bởi vì ở nhà này thì là ông Trần Trinh Huy là trong cái nhà giàu nhất, cho nên là công tử Bạc Liêu thì gần như là chỉ nói về ông Trần Trinh Huy thôi. Nhân cái dịp mà chúng ta đến đây cùng với cái chủ đề người thừa kế thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đi tham quan nhà công tử Bạc Liêu ha. Rồi, xin mời đội nè. Đây là gian thờ của gia đình công tử Bạc Liêu. Hai bức tượng trên này, ông Trần Trinh Trạch và bà Phan Thị Mùi đã là thân phụ và thân mẫu của công tử Bạc Liêu. Khi nói về cuộc đời của ông Hội Đồng Trạch thì là cả một quá trình phấn đấu. Vì ông xuất thân trong một gia đình rất là nghèo. Ông là người Việt gốc Hoa. Từ nhỏ ông Hội Đồng Trạch chỉ là một cậu bé trăn trâu. Ông mới đi làm thuê cho một gia đình địa chủ người Pháp. Thì ông may mắn được gia đình này chọn ông đi học thay thế tiếng Pháp cho con trai gia đình ông. Vì con trai gia đình đó cũng rất là lười học. Tận dụng cơ hội đó ông học siêng năng và cần cù. Lớn lên, ông được tuyển chọn đi làm thư ký cho một tòa bố Pháp. Trong thời gian đó do sự ưu tú và nổi trội của mình hơn các vị khác thì ông mới được ông bá Hộ Bì lúc bấy giờ là vua lúa gạo Nam Kỳ chú ý đến ông, mới gả người con gái thứ tư cho ông, đó là bà Phan Thị Mùi. Sau khi hai người sinh sống với nhau thì do sự thật thà và thông minh của ông nên ông mới được chia thêm một ít tài sản, cộng với tài thông minh và kinh doanh của mình thì ông mới phất lên trở thành người giàu nhất xứ Nam Kỳ lục tỉnh chứ không riêng gì tỉnh Bạc Liêu này. Và khối lượng tài sản ông sở hữu lên đến 74 sở điền.
145.000 hecta ruộng lúa và 110.000 hecta ruộng muối. Toàn bộ khu đất Bạc Liêu lúc trước chia ra chỉ 13 lô đất muối, thì riêng ông đã chiếm hết 11 lô đất muối rồi. Mình hay nghe người dân người ta nói vui với nhau như thế này: đất đai nhà công tử Bạc Liêu là cò bay mỏi cánh, có khi bay gãy cánh luôn, vẫn không hết đất nhà ông. Công tử Bạc Liêu, ông có 7 anh em, 3 nam 4 nữ. Công tử Bạc Liêu là người con trai thứ 3 trong gia đình nên người ta hay gọi là cậu Ba Huy. Mà tên thật của ông là Trần Trinh Huy. Ông sinh năm 1900, mất năm 1973. Ông hưởng thọ 73 tuổi. Công tử Bạc Liêu có chính thức là 5 vợ 10 con, được gia tộc Trần Trinh công nhận. Nhưng mà còn tình nhân và con rơi bên ngoài thì vô số kể. Người ta biết về công tử Bạc Liêu vì ông là người Việt Nam đầu tiên sở hữu một chiếc máy bay tư nhân chỉ sau vua Bảo Đại. Thì khoảng thập niên 30-40, công tử Bạc Liêu từng gây chấn động mà nhiều người biết đến là ông tổ chức một cuộc thi đẩu xạo sắc đẹp. Quý đoàn có thể hình dung giống như cuộc thi Hoa hậu mình bây giờ. Cuộc thi quy mô rất là lớn, giải thưởng cũng rất là cao. Nhưng điều đặc biệt ở đây chỉ duy nhất một vị giám khảo mà thôi. Thì mình đoán ra là ai rồi? Đó là công tử Bạc Liêu. Mà tất cả các cô gái đẹp mà ông chấm chọn sau này thì lần lượt đều là tình nhân của công tử Bạc Liêu hết ạ. Vì ông rất là đào hoa. Thời của công tử Bạc Liêu được đi học là một chuyện khá là khó, vì mình không đủ điều kiện về kinh tế. Nhưng mà thời bấy giờ công tử Bạc Liêu đã du học tới tận nước Pháp. Ngày ông trở về, ông không cầm trong tay mình tấm bằng giáo dục ạ. Ông đem về giấy phép lái ô tô, giấy chứng nhận lái máy bay, đặc biệt ông nhảy đầm rất là giỏi. Thì tuy là ông không đem bằng giáo dục về, nhưng ông đem những gì tăng thời hiện đại và nền kinh tế từ bên phương Tây về áp dụng cho gia đình của mình và tạo cho cái khối tài sản của nhà mình trở nên lớn hơn. Ở đây quý đoàn mình còn nghe một bài hát về công tử Bạc Liêu. Đó là Bạc Liêu là xứ cơ cầu, dưới sông Cá Chốt, trên bờ Triều Châu. Nghe danh công tử Bạc Liêu, đốt tiền nấu trứng, tỏ ra mình giàu. Thì em chia sẻ thêm, đó chỉ là một giai thoại mà người ta đồn thổi lên thôi. Chứ ngày xưa công tử Bạc Liêu không sử dụng đồng tiền của mình để đốt nấu chè, nấu trứng hoặc là nấu cơm gì đó như mình đã nghe. Nhưng mà về sự thật ông có đốt tiền là như thế này. Người ta còn gọi công tử Bạc Liêu với một biệt danh, đó là Hắc công tử, vì ông có nước da ngâm đen. Để phân biệt với Bạch công tử là Lê Công Phước ở Mỹ Tho, Tiền Giang. Hai vị công tử này cùng thời nhưng mà đem lòng yêu một cô gái, đó là nghệ sĩ nhân dân Phùng Há đó, nghệ sĩ cải lương. Thì theo như lời cô Phùng Há kể lại, trong một lần cô đi biểu diễn tại Sóc Trăng, vô tình cô đánh rơi chiếc bông tai của mình. Bạch công tử là Lê Công Phước, ông mới dùng tờ 5 đồng hình con công, ông đốt soi tìm chiếc bông tai nhưng không gặp. Vì công tử Bạc Liêu lúc đó có mặt ở đó là ông cũng không chịu thua bất kỳ vị công tử nào. Ông mới dùng tờ 100 đồng hình bộ lư, đó là đồng tiền Đông Dương chứ không phải là đồng tiền Việt Nam. Mà thời bấy giờ đồng tiền ông sử dụng có giá trị tương đương tới 10 cây vàng thời bấy giờ. Ông đốt và soi tem. Thì ông là người may mắn kiếm được chiếc bông tai cho nghệ sĩ. Nhưng mà chiếc bông tai ngày hôm ấy cô đánh rơi chỉ là chiếc bông tai giả bà mang theo biểu diễn mà thôi. Và sau này cô Phùng Há cũng là vợ chính thức của Bạch công tử Lê Công Phước luôn ạ, chứ không phải là công tử Bạc Liêu đây. Thì cũng hơi cay đắng một tí xíu thôi quý đồng. Nhưng mà ngoài sự ăn chơi hào phóng ra thì công tử Bạc Liêu người ta vẫn biết đến ông với lòng nhân đạo giữa con người với con người. Vì lúc trước ông là người hỗ trợ vật chất, thuốc thang và trang phục cho cách mạng. Và trong một lần được ông hội đồng trạch cho công tử Bạc Liêu đi thu nợ của các nhà dân. Khi ông đến thực tế thì ông mới thấy nhà dân rất là nghèo, cơm không đủ no, áo không đủ ấm. Vì lý do đó thì ông về ông đã suy nghĩ và cuối cùng tự bản thân ông dám đưa ra quyết định, tức là xóa nợ, xé cả giấy nợ cho người dân. Nên người dân vẫn mãi nhắc về công tử Bạc Liêu là như thế. Tính hết cuộc đời công tử Bạc Liêu thì ông đã tiêu hao hết 5 tấn vàng, đó là khối lượng tài sản được mình thống kê lại trong cả cuộc đời, 5 tấn vàng thưa quý đoàn. Thì bài tóm tắt sơ lược em cũng xin kết thúc tại đây. Em gửi lời kính chúc đến quý đoàn của mình sẽ có một năm thật nhiều sức khỏe và chương trình của mình càng ngày càng thành công hơn ha. Dạ, cảm ơn chị. Xin chào gặp lại quý đoàn của mình. Nói chung là về đội anh là vậy đó, sung sướng anh ơi, hưởng thụ chứ không có đạp xe thồ rồi đi xe bò với lại xe ba gác rồi ha. Đi xe kia em xém mất mạng luôn. Trời ơi sao? Ủa sáng anh thấy là Hiếu chở ai đó mà? Hiếu chở Rick. Xe lôi. Xe lôi. Hiếu chở Rick. Còn tụi em là đi xe lam. Là lát nữa là bên kia đang đi xe lôi, đi xe lam. Xe lam mà cũng cực lắm, tại vì anh có chiếc xe lam biết mà. Nhiều khi nó tắt máy giữa đường không chừng. Ông Ngô Kiến Huy ông đi đâu ông lạo ông xém nữa là đưa tụi em đi xuống ruộng luôn rồi.
Cái không gian này rộng nha. Đậm á, rộng. Không gian rộng, ba anh em mình ngồi thoải mái nha. Với lại nó có cái sunroof này trước sau luôn là full luôn á. Là duyên trời à. Không phải cửa sổ trời. Cửa sổ trời. Là full, cửa sổ trời full. Full luôn. Với là cái màn hình nó cũng to, nó cũng 12 inch nữa. Cũng to. Là mua xe này được tặng tài xế luôn hay sao anh? Đúng rồi, tháng 15 triệu. Có chiếc xe này hả, chở nguyên gia đình đi du lịch. Trời ơi, cái này mà quay MV cũng chấn động rồi nha. Thực sự nếu mà Ford người ta tặng anh em mình chiếc cũng ok ha. Trời ơi, nói gì nữa. Đúng không? Tuyệt là vời. Vậy trong giờ đại diện cho đội của mình nói chuyện với lại anh giám đốc, anh David Copperfield. Dạ. Lộn, anh David Chintersen. Anh David ơi, nếu như anh có coi được clip này thì anh có thể em xin mạng phép xin 3 chiếc để cho không cho được kia đâu. Đúng rồi, ba anh em để mà gọi là có thể trải nghiệm cũng như là lan tỏa đến mọi người nhiều hơn. Em hứa với anh là em sẽ cầm chiếc xe đó về, em sẽ lan tỏa hết dân Đồng Nai. Em hứa lại sẽ cầm chiếc xe đó. Không có là đem xe về. Mang xe về. Mang xe về. Mang phải về cho mẹ. Đúng. Tụi em sẽ đưa về Vũng Tàu và trả quyền lợi anh hết cốt luôn. Đó. Còn tôi sẽ đem về nhà rồi tôi để. Sáng tôi chạy vòng, chiều tôi chạy vòng. Tối tôi lao. Lao cho sao? Xe đẹp mà. Nhớ hồi xưa mình lần đầu tiên có chiếc xe hơi ha. Trời ơi đã. Nó lao từ sáng tới tối luôn á. Trời ơi, bước lên ngủ luôn á. Thiệt đó chứ. Ê, cái đội kia chắc cũng tội ha. Đi xe lam, tại xe lam là anh có xe lam anh biết mà. Con trai bà bán bánh mì không thể lo cho em. Mà em thấy camera trên nét á anh. Nó có camera ngoài nét dữ vậy trời. Camera ngoài luôn nè. 360 độ luôn. Hồi nãy lái xe này mém lực luôn. Thiệt á hả? Rất lực gan. Nhõng ben luôn. Nhõng ben luôn. Tại không có giảm á, lực là lực. Ủa, bé yêu gọi. Bé yêu là ai vậy? Trời ơi, sao anh lại có bé yêu ở đây nữa? Anh bé 3, bé 4 quá trời rồi. Alo. Anh Hai ơi. Rồi cậu 2, cậu 4 rồi cậu 5 tới chưa? Chưa, nhưng mà ý là có nhờ chương trình mua mấy cái mền giùm được không? Sao vậy? Xe lạnh quá. Trời ơi, người ta đi xe lam, người ta tới đây giờ 4 tiếng rồi mẹ ơi. Tôi đi trải nghiệm quanh thành phố Bạc Liêu. Bên đó sao? Bên đó tình hình sao? Bên đây là gió mát lắm, lồng lộng. Cái gì lồng lộn gì? Mát lắm. Lồng lộng chứ lộn cái gì lồng lộng. Lồng lộng á. Con cho con đi chơi la con hiểu luôn. Nên xuống thăm bà con dưới đây để mà xé giấy nợ. Xé giấy nợ chứ phải là mắc nợ người ta hả? Dạ xé giấy nợ tụi con á. Rồi tới chưa? Lâu quá nè. Tới rồi. Tới rồi kìa. Trời ơi. Nhìn khổ quá. Sao kỳ vậy? Lạc loài à. Đúng rồi. Sao bên kia mà gia đình ta sao giàu có vậy? Ôi cha. Leo. Chúng tôi lạnh lẽo. Chúng tôi nóng bức. Đi thôi. Yeah. Yo. Chào mừng các bạn đến với quảng trường Hùng Vương. Đây là một trong những cái quảng trường có cái kiến trúc đẹp nhất ở miền Tây. Các bạn cũng thấy cái biểu tượng đằng sau rồi đúng không ạ? Dạ. Biểu tượng đó là biểu tượng gì ạ? Cái Đơn nguyệt. kim. Cái đơn nguyệt. Đơn nguyệt hay là đơn kìm? Đúng rồi. Là cũng đúng luôn, bởi vì ở đây là gắn liền với lại cái bản dạ cổ Hoài Lan. Trước tiên thì chúng tôi muốn hỏi các bạn là bởi vì lúc nãy ở bên nhà công tử thì chúng ta chưa có được chia sẻ nhiều. Các bạn đi tham quan nhà công tử Bạc Liêu thì các bạn có thể chia sẻ thêm không ạ? Dạ ban đầu thì em mà đó em nghe trong mấy truyện rồi bài hát rồi nọ, em cứ ngỡ trong đầu là công tử Bạc Liêu là chỉ thừa hưởng tài sản của cha rồi ăn chơi thôi. Nhưng mà khi nãy vô trong đó thì nghe chị thuyết minh á, chị thuyết minh là có tài sản thiệt, nhưng mà ổng dựa trên cái tài sản đó ổng phát huy ra nhiều cái tài sản của ổng nữa, và như là vừa làm và vừa hưởng thụ á, cho nên em biết thêm một ít kiến thức nữa. Nếu mà bây giờ gọi là sinh ra từ vạch đích đó, Cậu cả trong gia phả, cậu cả có nhiều đô la hả?
Thiệt chứ bộ, hồi xưa lộng có nhiều đó lắm á. Mà còn có một cái giai thoại mới nghe là cũng cập nhật thêm là có xé giấy nợ cho bà con, thấy ở dưới thấy bà con khổ quá là có xé giấy nợ luôn, có người á. Quá tốt. Nói chung là cũng có làm, có ăn, có chơi rồi có thương. Nói chung là em cũng biết thêm là ông công tử Bạc Liêu á, người tổ chức hoa hậu đời đầu ở Việt Nam mình á. Đời đầu cái là không có đút tiền nấu cháo nha mọi người. Mà đốt tiền tìm cái hộp son. Tiền có hộp son Tiền hộp son thôi. Mà cuối cùng tìm ra hộp son giả mới chết đấy. Trời ơi. Tìm cái chiếc bông tai. Ông công tử Bạc Liêu là tìm cái đó cho cô Phùng Há. Cô Phùng Há. Cuối cùng cái người tìm không được là ông Phước, nhưng mà cuối cùng cô Phùng Há mình tình lấy ông Phước. Cái cô kia nói thật là chua chát anh chị ha. Tôi nói chua chát gì đâu, tình yêu mà chua chát gì đâu biết được. Thật ra là bởi vì Bạch công tử có được cái tình yêu của cô Phùng Há là bởi vì hai người có một cái mối tương thông về nghệ thuật. Bạch công tử cũng rất là yêu nghệ thuật, cho nên là khi mà nói chuyện với nhau rất là hợp. Và sau đó thì Bạch công tử khi mà lấy cô Phùng Há xong thì là xây cho cô hẳn một cái nhà hát luôn. Trời ơi. Chứ em cùng mẹ với lại bạn đâu rồi? Em Jenny đâu? Em Jenny của em đâu? Đó thấy chưa? Trời ơi. Anh cầm con Jenny rồi. Sao Chị ơi, cầm cố à? Trời ơi, ở đây ai lấy rồi? Đúng là đứa con. Đứa con quá chất. Tư ơi là Tư. Như vậy là các bạn cũng đã được thử thách ở cái bước đầu rồi ha. Bây giờ các bạn có tự tin các bạn đủ phẩm chất để thừa kế cái gia tài này chưa? Chơi đi. Chơi. Chơi. Cái gì Ai vậy? Cái gì Ai vậy? Tất cả dừng tay chân miệng lại. Cái giọng này. Đâu biết luôn rồi. Ông vua. Ông vua mà ra vô mà không mắc cười. Trời ơi, ra đây là vua của xứ hạt nhài. có một người nữ nữa. Ai vậy? Ai Cái vậy? giọng thổ vậy? 2, 3. Phương Đào ơi. Ui bé Đào ơi. Ui bé Đào ơi. Đào đúng là Đào. Hay quá Đào ơi. Hay quá Đào ơi. Một pha đá vào không khí của Đào. Nè, bây giờ vì cái game này là vì đồng đội của em sẽ dùng cái mặt tiền của em ra để đứng giữa cái khung đá thành. banh bằng tiền luôn. Quá rồi. Trời ơi. Em. Trời lâu quá vậy. Ủa em chơi rồi mà. Ủa anh nói gì vậy? Bên em tới đây là nhân dạng mới anh hai. Nhân dạng mới hả? Ủa? Sao ra hai nữ mà kêu anh hai? Mọi người ơi, em mặc áo trắng như em là người á mọi người. Sao hất hủi em quá vậy? Anh nghe giọng là anh biết em liền. Chúng em là cặp anh em sinh đôi à. Sinh đôi dữ chưa? Là Đây. giống nhau ở khúc nào? Đây nè. Dạ đúng 10 rồi. tháng 4, đây 30 tháng 4 này là anh hai của em ra em trước 11 ngày. Wow. Wow, quá. Kêu cái bà Hoa kêu Phương Anh Đào à. Khoan, ủa nhưng mà Không, đây không phải là Phương Anh Đào. Đây không phải là Phương Anh Đào. Chứ là gì? Dạ. Phao anh đường. Quá kêu cái bà Hoa kêu hủ đằng. Bây giờ hỏi nè, biết ba họ gì không? Dạ biết chứ. Ba họ gì? Ba họ Cao. Em tên gì? Cao Hữu Đằng. Còn bé gái? em đang họ mẹ em là Phao Anh Đường. Sao anh Đường? Dạ em Thời phong kiến không có họ mẹ ở đây, chỉ có họ cha thôi. là Cao Đường. Mời hỗ trợ âm nhạc. Quá cái bà Hoa kêu Phương Anh Đào. Thật sự là phải là em của tụi em không? Em của tụi em đó. Đoàn mình có bác sĩ cho thử ADN đi. Chứ thấy không thể nào mà cùng cha mà mặt ngơ như vậy. Mà vô cái mặt kia được bé này thì ok. Chấp nhận được gia đình nè, ha, gia đình nè. Còn ở đây không thể nào. Không thể nào. Dạ, bỏ tay. Wow. Ta chào mừng hai bạn đó là Hữu Đằng và Phương Đào. Wow. Hai nhân vật này rất là dễ thương và đã từng xuất hiện rồi. Dạ, đợt trước là Hữu Đằng. Hữu Đằng ở vị trí hỗ trợ. Nhưng ngày hôm nay Hỗ trợ luôn. Không, em ở một cương vị khác rồi. Khách mời hẳn hoi. Hôm trước á, là em là khán ra.
Đó là bị hành hạ là part time, bây giờ hành hạ full time luôn. Đợt trước là ra vô khán giả comment là rất là vui và duyên. Còn bây giờ là full luôn là. Full luôn là lo nha. Lo đó. Lo gì ạ? Lo gì ạ? Thấy ra người là biết rồi. Ra công tử không lẽ ta công tử Bạc Liêu rồi công tử Bạc C. Rồi bây giờ hai đứa em mới tới, hai em chọn đội đi. Xin giới thiệu với hai em, bên đây là đội Bạch Công Tử, bên đây là đội Hắc Công Tử. Đó không, giờ vậy nè, trước khi hai bạn chọn để em bless nhẹ cho hai biết. Đây, những đứa con có ăn có học. Wow. Không làm ra tiền, không làm ra tiền. Còn đây là gia đình chúng tôi là ba anh em chúng tôi 2, 3 hết. Đây. Những trai làng tôi công tử Bạc Liêu, nước dai trời tôi tuồng gớm mà mẹ, dai trời tôi tuồng gớm mà mẹ nè. Đó là do không có học. Do không có học cho nên ráp cho ba đứa là để đi buôn bán lề đường sớm, cho nên bây giờ chúng tôi đã có tiền mua xe. Nhưng mà sao là mọi người phải giành giật tụi em đi chứ? Không rảnh em ơi. Tụi tôi dân giàu có mà em. Chơi thôi, báo cho hai tụi em biết nè, đã từng có những số mà khách mời tới đâu là vậy về luôn quay phim vô chơi. Ủa sao cọc quá vậy? Nói chung cái chương trình mình nó khắc nghiệt lắm tụi em. Hồi sáng cho mọi người được ăn sáng uống cà phê này nọ chưa chị ạ? Mình không có ăn uống nhưng mà chỉ cống hiến về nghệ thuật thôi, chưa tới đội ăn gì lắm. Đúng rồi, ăn tôi đi. Ăn tôi đi. Em thấy ngon nha rồi, em cảm ơn. Hiếu, hãy nói một lý do vì sao anh Đằng phải chọn em. Em nghĩ là nếu mà anh Đằng chọn em thì nay tụi mình ngủ ngoài. Hỗ trợ âm nhạc. Quá kêu cái mà quả kêu Hiếu thứ hai. Em hãy về với tôi đi. Em sẽ được cuộc sống cao sang. Thưa quý vị, ngoài cái chuyện chúng tôi nhà giàu có thôi, chúng tôi còn có đào. Vậy thì chúng tôi sẽ đúng Không chọn. đúng rồi. Không chọn. Đúng rồi. Thôi mình cũng phải giới thiệu khách mời đàng hoàng cho. Giới thiệu khách mời đàng hoàng. Bên đây có đào, bên đây cũng phải. Rồi nè, hai tay hai chân nè. Rồi. Chuẩn bị quay nhỏ nha. Khiên sao? Khiên luôn. Ơi, cái gì phanh thay? Rồi, chuẩn bị. Bên kia có đào thì bên này phải có Đằng. hỗ trợ âm nhạc. Quá kêu cái mà quả kêu cái đầu đi bên kia. Rồi vỗ tay cho Hữu Đằng và Phương Đào. Thử thách đầu tiên của các bạn sẽ liên quan đến một cái sự kiện có thật và chấn động thời đó luôn. Như các bạn đã biết rồi thì cái gia tộc Trần Trinh là một gia tộc rất là giàu có. Và ruộng vườn thì cò bay thẳng cánh. Chính vì cái ruộng lúa và ruộng muối quá nhiều và mênh mông bát ngát như vậy, cho nên là mỗi một lần mà cậu Ba Huy á, đi thăm đồng á, cậu đi bằng gì các bạn nhớ không? Máy bay. Đúng rồi, cậu đi bằng máy bay. Và thời đó cậu sở hữu duy nhất chiếc máy bay tư nhân, chiếc còn lại là của vua Bảo Đại. Wow. Thì trong một cái lần đi thăm ruộng á, thì cậu hứng chí lên là cậu đòi là lái máy bay thay phi công. Và khi mà thấy lái dễ quá thì cậu lái bay vòng vòng chơi luôn. Khi mà bay đến Hà Tiên thì là gần hết xăng. Ủa, hết xăng hả? Gần hết xăng, cậu buộc phải hạ cánh khẩn cấp. Và khi hạ cánh khẩn cấp xuống thì mới biết là đã hạ cánh xuống Thái Lan. Trời. Ủa có luôn hả chị? Đúng rồi. Lúc đó thì cha của cậu phải mang 200.000 dạ lúa đi sang để chuộc cậu về lại. Bây giờ các bạn mỗi đội cũng sẽ được cấp cho một chiếc máy bay. Quá dữ. Wow. Cái này xe rùa chị ơi. Cái này xe rùa chị ơi. Ủa? Trời đất ơi. Cái này mình bay bằng niềm tin hả chị? Vậy hôm nay đầu tư đậu cụ vậy? Ghê. Đây là hai chiếc máy bay mỗi đội được sở hữu đây ạ. Máy bay hồi đó cậu Ba Huy lái thì nó có 2 chỗ ngồi. Dạ. Nhưng mà mình bây giờ chưa được như cậu Ba Huy thì mình lái chiếc máy bay 1 chỗ ngồi thôi. Một người ngồi, người còn lại lái ha. Rồi các bạn nhìn là các bạn biết cách lái rồi đúng không? Lái cho kỹ chứ không là có chỗ nằm luôn á. Luật chơi như sau: phân công của mỗi đội, 2 người lái máy bay, 2 người hứng lúa. Nhiệm vụ mỗi đội sẽ là điều khiển chiếc máy bay chạy bằng cơm, vượt qua các ụ rơm và chướng ngại vật là các gờ giảm tốc để đến vạch mức chương trình đã vẽ sẵn. Sau đó ném lúa cho đồng đội của mình hứng. Trường hợp hứng lúa của đội đối phương, chúng tôi cũng tính. Có 2 lượt chơi, mỗi lượt chơi là 10 phút. Sau 2 lượt chơi, đội nào hứng được nhiều lúa hơn sẽ chiến thắng. Dạ rồi. Hiểu rồi.
tôi xin giới thiệu với các bạn đội hát Công Tử có Dương Lâm và Phương Anh Đào sẽ lái máy bay. Hay vậy lắm, hay vậy lắm, hay vậy lắm. Mất sức nha. Mồ hôi mất đó. Đội Bạch Công Tử Sao mà làm màu dữ vậy trời. Đó là đội lái máy bay, còn ở dưới đây đội thu hoạch lúa. Hát Công Tử gồm có Trường Giang và Kim Minh Tuấn. Có chiêu là làm bài. Đội Bạch Công Tử hướng lúa gồm có Thúy Phan và Hiếu Thứ Hai. Gì cho môn vụ vậy? Chưa chơi thấy thua rồi. Xin mời khách welcome on board. Xin mời coi giấy ạ. Dạ đây à. Số ghế số 1. Dạ, hình như có một ghế à. Dạ, nhiều sự lựa chọn quá. Dạ. Tụi em hôm nay phục vụ là cơm trưa của mình là có 2 món chính. Dạ. Cơm chay và cơm chao. Cho em cá lẩu nha. Lẩu vịt nấu chao. Ok. Rồi vậy em ghi nhận nha. Dạ rồi. Đeo vô đi ạ. Dạ. Máy bay chúng em có 2 lối thoát hiểm. Dạ. Ở dưới và ở trên đều không có. Khi mà đèn tín hiệu phát sáng, dạ. Tức là máy bay bay qua vùng đất có điều kiện thời tiết xấu. Dạ. Quý khách vui lòng y tại chỗ. Dạ. Dạ. Còn nếu mà rớt xuống thì cứ bò lại không sao cả. Chạy ơi khoan. Anh Lâm. Bên em là rất là nguy hiểm. Em chưa có bằng lái máy bay. Máy bay hay là đi xe ôm vậy? Thì đó. Dạ không sao đâu anh, em thấy cái này nó cũng hơi chừng á, nên làm đội cái nó mạo hiểm này em che lại được cái máy này đi. Mất hình luôn. Mất hình. Trời ơi. Cái cổ hả? Rớt hành khách em. Rớt hành khách. Lẹ đi. Trời ơi. Các bạn sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Và thời gian dành cho hai đội 3, 2, 1 bắt đầu. Anh ơi, mặt ối quá anh. Coi, cái cánh nó rớt ra rồi. Anh ơi, em bị sai tàu xe. Trời ơi em ơi. Đừng, an toàn anh ơi. Đừng có ba vô đó anh ơi. Anh ơi, chạy vô điểm. Quá rồi, giảm tốc anh ơi, sắp tới rồi. Rồi, bắn đi. Trời ơi, Đào ơi. Quăng mạnh lên. Đây. Rớt ra rồi. Gì vậy? Rớt ngoài rồi. Đậu đi về. Dĩnh cái gì, tính dĩnh cái gì của tôi. Ai rồi mọi người ơi. Chắc em lên quá anh ơi. Bà Đào bà ấy quá. Hay là do Lâm nó lắc quá, bà bị quán luôn. Ê Phi Công ơi. Mệt quá. Trò chuyện xíu ơi. Sao giờ là ăn được không? Sao tự nhiên mà không chọn ngồi lên vậy? Quá nhiều chỗ. Một người một chuyến thôi. Anh leo lên đi, em đẩy cho Không em được lên. đâu, chết Nặng lắm. Chết rồi. Đầu ơi, chết đầu ơi. Chơi dở quá. Bây giờ cho một lần lấy 2 hạt lúa nha. Cố lên anh ơi. Mình về Dạ luôn ngồi anh ơi. đi. Cố lên anh ơi. Qua luôn. Anh Quy ơi. Thiên thủ thiên nhãn rồi, thì anh Quy ơi. Anh ơi. Anh ơi né ra. Lẹ lên anh ơi. Trời ơi, Lâm ơi, dở quá Lâm ơi.
Một trái, mỗi lần một trái. Mỗi người một trái. Ủa? Anh nè, anh nè, anh nè. Anh nè. Ê, đó là. Mình được cái nào chưa? Đi về đi. Về nữa hả? Đỡ người không? Đổ người Đỡ đi. người đi mệt. Rồi vòng về lấy lúa tiếp đi. Chị lên chị vòng đi. Chị lên chị trải nghiệm thử giùm cho em. Chị lên chị vòng giùm em 2 vòng. Chị. Máy bay tới hả? Đỡ lên, đỡ rồi đi. Ý, em còn sống. Em còn sống anh. Ở một kiếp khác. Còn anh em tôi nè. Thôi đừng nói trước thôi. Để coi nha. Em ơi, cái này là xe rùa. Cái này á là phải là người nào có nhà có giường á, giường tường người ta mới quen đẩy. Trời ơi, Nhìn có anh giường Giang làm nè. cái gì? Em là phụ hồ. Quen rồi. Non chị nào xíu em trả sao nha. Đang kẹt ở trên này rồi xíu xuống trả. Ủa lên đầu luôn rồi đó hả? Em cảm ơn nha. Chuẩn bị. Chị tốt á, tốt quá. Giữ của tốt. Xuất phát. Help ơi. Trời ơi, em quánh tôi hả? Trời ơi, đội bên kia Yếu quá. yếu nghề. Đó. Từ Hiếu ơi. Hiếu. Trời ơi. Anh biết lái xe rùa mà anh Giang. Ủa sao niễn vậy? Cấp cứu. Lụm nha. Ai Kia qua kia trước đi. Qua. Từ từ anh nó qua đây hết rồi. Bên kia mới còn á. Đi qua kia đi nào. Về đây, về thôi quá. Kìa người ta không dùng. Kìa. Đúng rồi. Hai em dở quá. Lên. Sao em dở vậy? Anh tự chết đi chứ vậy. Lâm. Em. Lâm dở lắm. Anh ơi đừng chọi vô mặt tiền nha, chọi với cái rổ. Ok. Anh chọi kiểu móc tàu cho. Ai nó cứu em coi. Cây ơi. kìa Tuấn kìa, Lâm kìa đó. Rất dở. Lâm dở thiệt á. Quá. Bên em là đang 2 hạt lúa rồi đúng không? 2 cái hướng đường, 1 cái anh Giang bỏ vô là 3 cái. Bé thiệt tình nè, cái đó là trả lại cho bên em ha. Thiệt luôn á. Sao dở vậy? Sao dở vậy? Đúng là khuôn nhà dạy chợ. Nhỏ chơi trả bảo để trở về thành phố Hồ Chí Minh đi. Ủa ba mình dạy phải ngay thẳng mà mọi người. Ba mình dạy phải ngay thôi, không dạy thẳng. Thẳng sao nổi mà thẳng. Đội H công tử các bạn có được 2 hạt lúa và đội Bạch công tử các bạn có được 3 hạt lúa. Bây giờ lượt chơi tiếp theo các bạn có đồng ý là 2 người đẩy, 1 người ngồi và 1 người hứng lúa không? 2 người đẩy, 1 ngồi 1 hứng. Rồi trả máy bay về vị trí đầu đi ạ. Ha. Chia còn lại 2 ta. Trời ơi, làm sao biết tiền chia của tôi được. Ây da. 3, 2, 1, xuất phát. Ít xem đây. Thôi từ từ nha. Nghiêng sao ghê vậy? Ê, được nhẹ. Nhẹ. Cái này nhẹ nè. Quẹo. Đó. Trời ơi. Đó, mình đi một cú thiệt đẹp nè. Lách nè. Đó. Đó, lách nè. Bò góc. Trời ơi, nói gì nữa? Nói gì nữa? Anh. Hả? Đúng rồi. Đúng rồi. Đúng rồi. Vậy. Rồi đúng rồi. Vậy cho tránh ra. Xuống à. Trời ơi, cái này mới học lái có một tiếng thôi. Nè. Anh Tông. Qua đây. Anh Quên. Wow. Mạnh vô em. Mạnh vô.
rồi đào có 2 hạt lúa à. Thải đây, cái thải đi. Thải cái gì, hạt đó không có tính. Sao tính đâu mà thải. Cái đầu tiên em cần không có hạt lúa mà là sầu riêng. Thôi đừng nói chuyện rớt khùng nữa. Lại. Sao anh để cho người ta hứng vậy? Đâu có, tại vì anh đứng đây quăng đây nè. Trời ơi, cái tay con nhanh quá. Cái kia anh chụp được liền thấy không? Chia sẻ gì? Gặn lên nghe chưa? Ok, go. Tụi tôi rất mệt luôn á. Ok. Tôi rất mệt luôn á. Ok. Lụm cái hạt lúa vừa rất mệt rồi vô tình rơi vô ra. 2 lần nữa thôi. Chỉ là vô tình thôi. Mỗi đội được cầm theo 3 hạt lúa, vẫn là 2 người đẩy. Trời ơi em tôi, nó đẩy 2 người kìa. Ê, đụng máy bay. Thôi phèo bây giờ. Cướp máy bay đi. Chết rồi. Cướp máy bay. Một vụ cướp. Ủa, gì vậy? Buông ra anh ơi. Anh Đánh tôi. cái dân nghèo đó. Em làm gì vậy? Anh ơi lấy máy bay này đi. Chị con không có chọn được đâu. Chị lụm mà. Em làm gì vậy? Chị lụm mà. Em làm gì vậy? Không có cho. Khoan. Rớt mất rồi. Tôi nhắc em. Nắm lên rơm em. Đừng mà. Tôi xin ít rồi bà. Tha cho em đi. Cả năm làm lụm rất giá có bao nhiêu. Tha cho em đi. Mình. Lên mùng. Gối. Qua chăn. Chiếu lại. Lên mùng. Trời ơi. Thua rồi. Yếu ghê. Giang mới. Chiếu luôn. Ủa? Vô chiếu luôn. Chiếu Cà Mau xa lắm. Lên xe. Ở cuối cùng bản đồ Việt Nam. Trời giỡn rồi, ngủ thôi. Máy bay mình nè. Cái đó cái máy quay. Không. Chị em đây đi. Rồi nó quay cái gì? Đây. Máy bay đây. Nè. Phải như vậy rồi. Máy bay. Anh ơi, cho tụi em quá giang được không? Cho quá giang đi con bé về quê anh ơi. Nhạc được không? Tao. Bao nhiêu này? Ta. Ủa, còn Mẹ con ta tới lúc phải tương tàn rồi. Đúng vậy. Thôi thất kính với mẹ. Cáo biệt. Cáo từ. Bắp ơi. Nè. Ê. Anh ném cho. Thôi nãy em không tin anh lắm. Em không tin anh lắm. Mọi người một trái, mọi người một trái. Từ từ mẹ làm gì vậy? Ê, gì vậy? Gì vậy? Gì vậy? Ủa, kêu tụi tôi tới đây làm gì vậy? Coi đấu vật hả? Tự nhiên ôm nhau giữa quảng trường vậy? Ồ. Đây nè, ném đi. Trong đây nè. Em ơi, ném đi. Chúng tôi đưa các anh về đồn. Tôi yêu cầu các anh chơi về không được. Ôi ba hai chú này làm cái gì vậy? Trời ơi. Tại sao mấy người với tội? Ây da anh ơi. Anh Giang qua đây. Chị ơi. Ủa, sao bên kia? Chị ơi. Ôi chị ơi. Sao vậy cái vậy? Chuyện gì vậy? Ủa, Chuyện gì vậy? chuyện gì vậy? Không có. Anh chạy cho tôi không? Tôi không kịp biết. Cao lên mẹ không tới đâu. Ôi trời ơi. Ôi trời ơi.
Anh để ngang đi, em chọi thẳng là vô. Em ơi, vô mặt anh. Cao lên. Cao lên phải không? Cao hết cỡ cho anh. Cao hết cỡ cho anh. Cao hết cỡ cho anh. Cao hết cỡ cho. Anh nói cao hết cỡ gì đâu có nói xa bao nhiêu. Hết giờ. Anh Kiều Minh Tuấn đẹp trai ha. Chơi dơ dễ sợ. Chơi dơ dễ sợ. Rồi bây giờ tôi đề nghị hai đội bước lên phía trước và chúng ta bắt đầu tổng kết lúa đi ạ. Trước khi tổng kết thì tôi sẽ phạt bên đội H công tử bởi vì các bạn chơi xấu. Nhưng mà Chị ơi, lấy cái gì phải trả lại số lượng đó, lấy 3 lần. Lady and gentlemen. Yes. Cái người đầu tiên á mà muốn chơi chân tình vì có đi học đó là tôi. Tôi chơi phần của tôi. Tự nhiên Quy kéo xuống, Quy đè tôi xuống, Quy em cho tôi chơi. Khi mà mình bị cái đáy mình phải vùng vẫy. Và tôi thì vùng không nổi. Cái này là em thấy những điều bất bình. Em phải ra tay tương trợ. Bây giờ tôi nghe phân tích lại tôi thấy cũng có lý. Bởi vì trước đó là Ngô Kiến Huy An Giang đè Trường Giang trước. Đàng hoàng luôn. Ủa chị? Cho em nói, sự cạnh tranh nào cũng phải có sự công bằng đúng không chị? Tại sao một người cao lại tranh giành với một người thấp? Hồi nãy làm như vậy sao mà em lụm lúa được? Với lại nãy bên này đi ké, máy bay bên này phải lấy phí nữa. Đúng rồi. 2 hàng. Ôi nhưng mà bên đó mẹ máy bay em. Không có. Chắc bên đó hiền á. Tóm lại là sau khi mà các bạn đấu tố lẫn nhau xong thì tôi thấy là không có đội nào vừa hết. Đúng. Ha, đội nào cũng xứng đáng bị phạt hết. Đúng. Mà nếu phạt qua phạt lại thì cũng quê đúng không? Bây giờ mình chơi đếm số lúa ở trong thúng gì ạ? Ok, chơi. 1 dạ. 2 dạ. Rồi, xin mời đội Bạch công tử. 1 2 một cái dơ 2 lần, một cái dơ 2 lần. Một cái dơ 2 lần, một cái dơ 2 lần. Dạ, quê. Như vậy là ở trò chơi này là kết quả đang huề nhau đúng không ạ? Dạ. Quê được. Sao không huề? Đây nè, một người phụ nữ duy nhất của đoàn mình nói nè, sao em? Đương nhiên là phải quê rồi, nãy giờ Rồi cắt được rồi. hồi nãy Rồi cắt được rồi. Nổ rồi. Rồi đó, nhạc Lấy em kìa. nói chung là trong cuộc đời mình nó có cái luật kho quả. Nếu hồi nãy mà Huy không đè tôi xuống Đúng. thì làm gì cái sự bất bình trong Kiều Minh Tuấn bùng dậy mà dẫn đến cái tình trạng như thế này. Đúng. Chơi thắng thua để làm gì mà giờ phải cãi nhau như thế này. Nghĩ gì à? Tôi muốn đây nữa. Trời ơi. Bây giờ ở trò chơi này hai đội huề nhau ha. Cha để lại cho các bạn một cái rương. Tình cha mang như dần thái dương. Đây là mẹ bên mẹ. Không. Mẹ làm sao mà cha đi rồi. Trời ơi. Ngày đầu tiên tôi về thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, chúng tôi rất là vui vì bà con ra đây chào đón rất nồng nhiệt và ủng hộ anh em chơi. Đó là cái điều tuyệt vời nhất rồi, thắng thua không quan trọng nữa. Cảm ơn bà con thân yêu. Đây là chương trình 2 ngày 1 đêm tự do tự lo. Xin mời. Dạ chào ông, chào anh. Dạ chào ông. Dạ chào ông, chào anh. Dạ, gia đình tụi em hai một đêm đã rất là hân hạnh tới vườn nhãn nhà mình. Dạ. Vườn nhãn mình đó là từ thời ông Cố Sơ. Trời. Cái ông trồng thì cái thổ nhưỡng đất ở đây á nó ra trái tốt thì ông mới rủ bạn bè của ông á trồng, rồi từ đó thì nó phát triển thành một cái vườn nhãn luôn. Bà con là trồng theo luôn. Dạ. Ông rễ giống cho thành một Coi như vườn nhãn mình đây là vườn nhãn cổ nhất. Dạ, đúng nhãn rồi. Bạc Liêu là từ ở đây đi ra. Cây mà nó lớn tuổi nhất là khoảng bao nhiêu không?
Đúng lên là 1998 khảo cổ á, Lợi nó lấy cái gì không biết, nó đi xét nghiệm, xét nghiệm xong rồi nó là nó đóng là 128 năm. Ông ơi cho con hỏi là con nhìn xa con thấy nhan sắc của ông này, tóc đồ rất là đẹp, da mướt rượt, thì không biết là những trái nhãn này nó có ảnh hưởng đến nhan sắc của ông hay không ạ? Không, có thể từ nhỏ tới lớn mình cứ ăn nhãn hoài. Thành ra cái nhãn hồi xưa thì ông cố mình nói đó là coi như là bổ thận. Còn về mà vấn đề da mặt cái gì kia, cái đó là cái khác. Cái khác. Để tôi giới thiệu cơ cho địa đẹp, cơ địa tôi giới thiệu cho ơi. bạn biết là ông năm nay là gần 100 tuổi rồi. Trời ơi. Rồi con xin vía hả? Xin vía cho ba má con. Xin vía cho bản thân luôn chứ. Thôi em chưa còn trẻ mà. Không, anh cũng 39 tuổi rồi. Nhưng mà em chết nhiều quá, em quá chết nhiều quá, xin đi. Con đi ông ơi, giờ đầu con. 93 tuổi luôn. Dạ. Ông vuốt lại giùm con 193 đi. 193 Thì ông á là không có nhậu nhẹt, tuổi này ông vẫn lái xe hơi được luôn. Ăn uống thì bình thường như bao người khác. Ông ơi, chương trình tụi con là khi nào tụi con thắng thì được ăn cơm, thua thì ăn nhãn, nhìn miệng. Nhưng mà trong một vài cái sự tham quan như thế này, có thể nào tụi con có thể bóc lụm mấy đứa cháu dùng từ không sang, ý là xin ăn, tụi con có thể ăn trộm được vài cái. Tụi con có thể dùng nhẹ và trái nhãn. Không có ăn thử, ok, bình thường. Mỗi một buổi ăn một trái thôi, bảo đảm ăn không hết. Đúng rồi, nhiều lắm, ở đây nhiều lắm. Trời ơi, ăn vậy no lắm á. Cái giường của mình rộng bao nhiêu anh? Cái giường này không 4 mét mấy. 4 mét mấy 2 á. giường nữa. Còn 3 giường nữa anh? Còn 2 giường. Ôi ơi. Tại vì một buổi anh ăn trái ăn không hết. Nhãn này không nhãn thường đâu, đây là nhãn thần. Ăn một quả là sẽ có được một tình yêu. Ok, không được, như vậy là quá nhiều. Nhãn này nhãn 100 Chạm nè. thì 100 năm nè. Đây dùng thử các bạn. Nhãn ơi, nhãn rơi bị này. Gơi. Cái này là 100 năm nha. Nó sẽ không có thịt được nhiều. Dạ, đúng rồi, nó ngọt. Tại vì cái trái nó đã có cái tuổi lớn, nó cái sự sinh sản nó có giới hạn. 100 năm trong cõi người ta. Trái này trái nhãn, không phải trái xoài. Quả kêu cái mà quả kêu Trường Giang. Không, hồi xưa là dơi quả dữ lắm nha. Hồi xưa là người ta phải dùng lưới ông ạ. Không phải, dùng cái thùng thiết. Dạ, dùng cái ống tre để gõ đi kéo thùng thiết. Xưa mà. Xưa thôi. Đó, sau này tôi mới đi làm lưới như cái mùng tre là hết. Nhưng mà chịu không nổi. 4 hectare mà. Tại vì Dòng mình gió nó không thổi phải nó dòng gắt. gió không nói. Mình mỗi một lần lên thì nó rất là khó. Đúng rồi, sau này tôi mới cho nguyên dàn đèn. Dạ. Cháy sáng như là thành phố. Mà mình đuổi chim, đuổi dơi, nhưng mà cái con ruồi vàng là mình đuổi không được. Dạ. Lưới cái nào nó vẫn vào nó chích là thua. Hiện tại Nó bây giờ nhỏ xíu vậy nè chích. Dạ đúng rồi. Rồi chưa kể gió lớn là rụng. Rồi bây giờ mình đi dùng cái nhãn khác nữa đi. Đây xin mời. Dạ. Tụi em cũng cảm ơn gia đình đã cho tụi em cơ hội vào vườn nhãn tham quan cũng như tìm hiểu thêm về nhãn. Và cũng một lần nữa xin chúc ông cũng như các anh chị gia đình mình thật nhiều sức khỏe và thật nhiều bình an. Chúc anh sức khỏe. Dạ, cảm ơn ông. Dạ. Nhạc. Thằng em tôi nó ăn. Dạ, cảm ơn ông. Dạ, cảm ơn ông. Tham quan vườn nhãn thấy sao mấy bạn? Tuyệt cà la vơi. Tuyệt cà la vơi đúng không? Quá trời rộng. Ăn nhãn thấy sao mấy bạn? Dạ ngon quá. Ủa nhưng mà em có một cái thắc mắc là tại sao là ông với lại anh á là không có bứt trái nhãn nhưng mà bẻ nguyên cái cành luôn? Tại trước sau dựng phải cái cành ông phải cắt hả? Tại vì em không cắt á, nó không nứt ra cái đọt mới thì nó không có ra trái nhiều và không dày cơm được. Tất cả đều phải cắt hết. Hay quá. Rồi hồi nhỏ mấy bạn có hay chơi cái trò nghịch ngợm đi hái cái trái cây này nọ kia của Trời ta ơi, không? em bị bắt Có, nhất. chị ơi. Em hết ăn chùm xoài rồi để em ăn chùm táo. Bây giờ còn quen tay không anh? Cũng từ cái nhãn nhục mà ra đó là ngày xưa cũng có vườn nhãn như nè, các bà kêu là ăn cắp nhiều quá, xong mới vừa lột bả ngâm anh, bả ngâm đó, trời ơi của người ta trồng cực khổ mà mình lột mình ngâm vậy, ôi nhục quá, từ đó có là nhãn nhục. Nãy giờ thì mình ăn thử nhiều loại nhãn ở đây rồi đúng không? Dạ.
Bây giờ là lúc mình phải trả lại cho người ta vì mình ăn có trả tiền người ta đâu. Trời ơi, em ăn Trời ơi. Quả báo nhãn tiền. Quả báo nhãn lòng đây rồi. Quay phim ai cũng một họng ăn mày ngồi quay phim hồng. Đoàn ăn đoàn có trả tiền. Có không? Có. Ủa, em tưởng nó chị lo lót hết rồi, giờ bắt em trả nữa hả? Đúng Trời rồi, ơi. bây giờ các bạn sẽ hóa thân thành những chú sâu tinh nghịch thu hoạch nhãn để trả lại cho chủ vườn. Dạ. Chương trình sẽ chuẩn bị những rổ nhãn để sẵn ở vạch mứt. Hai đội sẽ bắt cặp đối kháng với nhau. Nhiệm vụ của những chú sâu là chạy lên thu thập nhãn về. Mỗi lượt chơi là 3 phút. Đội nào mang về được nhiều nhãn hơn sẽ chiến thắng. Sao mẹ và sao con? 3, 2, 1, bắt đầu. Chơi đi. Trời ơi. Đây. Sao con sâu này nó có khốn vậy? Trời ơi. Đúng rồi anh Giang ơi. Lên. Kẹp cái đầu con sâu vô. Rồi. Màu xanh, màu đỏ. Màu xanh dương. Chết rồi. Dạ anh Huy ơi, có anh Huy ơi. Ôi, sao mẹ tụi bay yếu vậy? Đau. Trời ơi. Trả thù ra, trả thù. Dứt. Tắt. Dứt. Tắt. Em thấy người chơi không mệt mà người bình luận ngoài mệt quá nè. Để cho tiếp. Trả chân. Chơi đi. Hả tâm địa của Huy dữ vậy đó. Trời ơi. Huy anh ác ghê á. Đúng rồi. Rồi qua đây. Anh Huy. Lộn bên. Tôi cứu cho. Ê cái này mà tối xuống á. Nhìn kìa thấy ghê không? Nhìn kìa em. Trời ơi quỷ cục trò trong vườn nhãn. Trời ơi chưa chơi mà đã quỳ trước danh địch rồi. Sống là phải ngay thẳng sao mà đi quỳ vậy? Chơi cái game này mình còn chơi game sao nữa không vậy? Đợi tôi một xíu. Trả quyền lợi. Nhãn thân. Sao mà anh đi gối con vậy? Ghê quá. Rồi hay quá mẹ ơi. Trời ơi. Sao anh đưa cho gái? Ủa đội mình đó. Đúng đội mà. Ủa mình đội nào vậy? Đội này. Đội con quỷ đó tao tưởng đội này. Thôi phải đi qua bên đó. Nè. Thôi đừng có nè. Nè cái gì vậy em ơi? Đội đó. Thôi chơi vậy sao chơi được? Sao không chơi được? Xem ra đi. Lại hết luôn. Thôi. Rồi tới giờ. Beauty không có thoại. Em thoại đó. Thời gian dành cho các bạn. 3, 2, 1, bắt đầu. Rồi chơi đi. Đúng rồi em ơi. Thôi chơi đi. Đúng rồi em ơi. Ủa trời ơi, Hiếu ơi. Nó nhường nha. Trời ơi, con trai mà chơi với con gái vậy đó. Rồi cộng đồng mạng sẽ ném đá em luôn. Quản trị gì kỳ quá. Không phải con gái đâu. Chơi mấy chương trình khác thì nâng niu phụ nữ. Mà chơi chương trình này lại chà đạp người phụ nữ như thế kia. Rồi hình ảnh xối ca ở đâu? Đâu phải phụ nữ đâu. Vậy hả? Không có, đàn ông luôn đó. Trời ơi. Đúng rồi. Ê, siết lại cho em đó. Rồi đi. Từ từ. Về anh em mình về lẹ. Đi luôn rồi. Chơi ở đâu vậy? Miễn sao làm đi được thôi chứ. Trời. Ủa, con này thuần luồng mà. Hay quá. Con sâu này là con sâu hai cẳng. Bị tuột nè. Tuột rồi. Đây bị tuột nè. Ê, siết cổ.
Chờ không? Thôi, không có. Em siết lại mà. Về Hiếu ơi. Ai trời. Ui biết gì mà đó. Mệt quá. Đúng rồi. Cũng này đội của em quăng mà. Không có. 50-50. Đúng rồi, 50-50. Rồi em lấy của tôi. 3 trái. 4 trái lận. Thôi trái được. Thôi đừng rồi. Tôi khổ lắm. Rừng. Ủa sao xăng đào nó thoát làm bướm rồi? Nó tét ra luôn rồi mọi người ơi. Đào đứng lên cốt lại cho đào. Trời ơi. Đào ơi. Hiểu ơi, gót hết trơn rồi Hiếu ơi. Đúng rồi, Đào ơi. Chạy Đào, chạy. Hiếu. Trời ơi, con này con quỷ rồi, cái con này con xe lu mà. Rồi là ma xe lu, chạy đi em, qua bên kia đi. Hết giờ. Nhìn như hai cái bia vậy. Không thấy là gì cả. Chúng tôi là những con sâu khuất mặt khuất mày, nhưng mà hài lắm nha. Là thời gian nhìn cho các bạn. 3, 2, 1, bắt đầu. Trời ơi, hai bịch nhãn đang nhảy. Đúng rồi. Ủa bình này đi đâu vậy? Thôi đi đây. Từ từ đừng nhảy nữa, về lại. Nhảy nữa là đúng rồi. Thằng bé tới nơi rồi. Tiến tới. Rồi quay phải. Thẳng luôn. Bớt phải. Đâu phải. Rồi, đâu. Tay. Đúng. Tụi bắt được chồng chết. Thì ra nào. Khán giả ơi, màu đỏ là Lê Duy Vũ Lâm, màu xanh là Rick Farm, đừng có lộn khán giả. Về đi, về. Lâm về. Quay phải. Tới rồi, Lâm, tới rồi. Đúng rồi, Lâm ơi hay quá. Trời ơi, được. Rồi về lại chỗ chị Thảo. Đi về. Rồi. Chạy đi, rồi ok, đi đi. Anh Lâm ơi, đang có con sâu xanh nó đang lăn về hướng anh đó. Đúng rồi, Rick, tình thế bắt buộc. Sau này biến thành người rồi. Tụi đất này còn cái chết. Lên gối. Bạn ơi đi. Bật bên. Cái bông mày. Lẹ đến ơi. Anh ơi. Rồi, quăng cái rổ đem chụp cho. Đúng rồi Lâm ơi. Ê, mỗi lần một rổ thôi. Lẹ lên đây, hết thời gian rồi, cố lên em ơi. Ta thành bướm rồi. Đâu. Hết giờ. Tôi rớt mi rồi. Một rồi. Về. Một chùm còn không một chai. Đích ơi. Đây em cầm cho. Anh Tuấn ơi. Anh thấy nó chụp xuống. Như hiền lành. Ủa, mình bị mất nhãn rồi. Rồi, Tuấn ơi. Chị ơi, tụi em cần cách trách lại va. Va gì? Đúng rồi, coi qua lấy. Va đập gì đây? Đó, đừng ăn gian, tôi thấy rõ ràng. Tuấn lấy, đây trả lại. Đúng, em lấy. Hồi nãy nhãn bự lắm. Không, như này thôi. Như đây thôi. Lụm á. Sao nó nhỏ xíu vậy? Là thời gian dành cho các bạn. 3, 2, 1, bắt đầu. Có gì? Trời ơi. Trời ơi. Wow. Trời ơi, đúng là có kinh nghiệm. Trời ơi. Ủa? Mở rồi. Mệt rồi. Gì vậy? Chóng mặt rồi. Ủa trời đất vậy? Ủa? Đúng rồi. Trời ơi, anh Đàn ơi. Phải chịu thôi. Cái nhìn nó lặt lìa vậy, nhìn nó tội nghiệp quá. Đây em chụp cho. Khổ quá. Anh ơi, Vậy. Tuấn ơi, trung chuyển kìa, người ta trung chuyển sẵn kìa Tuấn.
cầu đứng ôi. Quái vật. Ủa sao cho đi vậy? Quẹo nắp. Đúng rồi, hay Để em đựng cho. ủa Nó là con quỷ rồi. em rồi được. Cướp. Trời ơi. Đúng rồi đó. Đàn ơi, thằng cái tập đúng rồi anh. Rồi ai đi trước ngày mai ta sẽ ra sao. Tập gym gì chạy vậy? Cướp luôn. Miếng nữa ra em được. Chưa về thôi. Được rồi. Vô. Lại luôn, để tôi cân luôn trong lại bên kia lấy. 9 kg. Trời ơi. Đàn ơi, tập gym gì kỳ vậy? Một tháng nó tập có ngày hả? Đàn. Ủa đi. Ôi. Đàn ơi. Cúp bê. Trời ơi, đem chiến lợi phẩm về. Lấy nhãn không lấy mạng anh ơi. Vậy hả? Rồi. Trời ơi, cũng sau này nửa sau nửa gì rồi. Ủa, rồi có chơi không? Hết giờ. Mẹ dạy bao nhiêu lần rồi? Tuấn, không quýnh bạn mà cứ chơi game rồi quýnh bạn. Đàn của người ta đó. Ôi vậy Đàn của người ta. Cái gì dữ vậy? Bằng nhau luôn. Yeah. Cho nên là bây giờ chơi thêm lượt nữa. Em chơi. Em cử anh Lâm ra chơi. Đúng. Chị, em chơi thuộc gì giàu? Là gì? Nè. Bây giờ thứ nhất là thống nhất là nhảy cốc đúng không? Thứ nhì ai mang gỗ này về trước là thắng. Rồi. 3, 2, 1 bắt đầu. Wow. Làm ơi. Ê, không giàu hả? Ê gì? Không giàu hả? Nè. Hồi nãy thêm làm cao vậy? Tại tôi muốn cao mà. Không có. Chạy cao là đúng rồi, như vậy là cao đúng rồi em ơi. Cốc dưới quê nó vậy. Đúng rồi. Khoan chị. Tên đây. Bạc Liêu. Bình tĩnh, anh bình tĩnh, anh đang bình tĩnh, anh đã bị quản rồi. Bạc Liêu cốc nó vậy á, anh nói thiệt, anh nói chỗ anh em nói cho. Chỗ anh em ra đây nói. Em muốn chơi bằng thực lực, em là người có thực lực mà. Thôi bỏ ra đi. Bây giờ nè, ban tổ chức đâu ok là để tôi. Không có, em nhảy lại. Đây không, là chuẩn bị vô cái đẩy này. Bây giờ ngồi xuống nhảy cốc không đứng lên, không có tấn công. Em vừa cái việc về thôi. 1, 2, 3 về. Tấn công em đi. Chi vậy? Anh bị phạm lực. Mà nhảy cốc mà. Thì đó, nhà tấn công đâu? Ủa cái gì vậy? Anh tấn công được không? Chị cho tấn công em tấn công liền. Làm sao đừng gỗ nhảy. Chị ơi, chị cho tấn công cho nó. Chị cho tấn công cho nó. Chị nói tí giùm em. Chị cho tấn công không? Cho. Được. Thì ra anh chọn cái chết. Anh buông. Em khỏe lắm, anh phải dùng chiêu này với em thôi. Anh buông cổ em ra đem thoại. Chương trình mắc cười nhờ tiếng thoại của em. Tôi là quyết định lấy cái nhãn nó về. Thiệt có lấy đi. Anh buông tôi về đi. Không có. Hôm nay mới ngày đầu à mọi người ơi, còn một ngày nữa. Ủa? Trời ơi. Thôi mấy đứa ơi, ăn cái gì nước lá anh mua cho. Bây giờ tôi nghĩ là chắc một trong hai người phải đầu hàng thôi, chứ còn cái này giật nhau tới sáng. Không mắc gì đầu hàng chị không? Đúng rồi. Cái gì chơi anh đầu hàng, tôi đang chơi trò chơi. Không tôi chỉ đầu hàng. Ekip 1 là ekip đầu hàng tụi tôi. Hai là không thể nào mà anh em tôi đi. Ăn chung đi. Ăn chung đi. Ăn chung. Kính thưa ban tổ chức. Dạ. Chúng tôi sinh ra và lớn lên và chúng tôi đi làm chương trình phục vụ cho khán giả đến nỗi đổ cả máu. Đúng. Đưa cái tay lên. Đó. Rồi bây giờ hai đứa quấn nhai con trăng. Ban tổ chức nói là một trong hai đầu hàng long tư trọng của người đàn ông không cho phép. Đúng. Nên chúng tôi có một đề nghị như này. Dạ. Ăn chung. Ăn chung. Rồi, bây giờ các bạn đã gắn bó với nhau như thế này, tôi đề nghị là mỗi đội cử ra một thành viên bị phạt. Đây. Sẵn luôn này, sẵn luôn này nè. Đây. Bây giờ cả hai đội có thống nhất cao như vậy không? Thống nhất. Hòa bình nha. Hòa bình. Thưa quý vị thân mến, chúng tôi là những anh em đã 3 năm rồi, chúng tôi đã cùng nhau ăn có, nằm chung, ngủ có, nắng mưa giải giận tôi không ngại gì cả. Đúng. Không ngại gì cả. Chúng tôi chỉ ngại là khi chúng tôi ra đi để lại những người thân như thế này thôi. Cái nhãn hay không? Ở đây tọa độ ghi lại. Và đến bây giờ họ vẫn quyết liệt. Đây không phải là họ giành miếng ăn đâu. Đúng. Mà tạo ra một cái sự căng thẳng để cho quý vị xem thấy hấp dẫn. Dạ. Và chúng tôi thì không thấy hấp dẫn vì điều đó. Chúng tôi xin phép đi. Và thưa quý vị, đây là chương trình 2 ngày 1 đêm tự do tự lo. 1, 2, 3 quay. Tự lên. Anh
Giờ đến. Nè còn cái nữ điện ảnh nè. Không biết. Sao vậy? Sao có hơn thua nhau rồi ra đây ngồi một cái gì vậy? Nè. Ngon quá. Đó, dành để chiến thắng cho đội ăn đó. Dạ anh Lâm Anh Quy ơi. Dạ anh Lâm Anh Quy ơi. Mấy anh rảnh không? Rảnh gì? Giữ cái bè yên lại giùm tụi em được không? Chứ em bị tiền đình cái bè nó xoay xoay em chóng mặt ăn không được. Lại đi. Đó Dạ. cũng là mình không. Tôi thấy khổ quá vậy. Ủa nhưng mà ai là người được ăn ngon anh? Anh em mà được ăn ngon hết, chỉ trừ hai bạn đó là bị phạt thôi. Sao tội nghiệp quá. Vớt được gì ăn đó nè. Trời tội nghiệp quá vậy. Đi Lâm ơi, Lâm ơi. Gì vậy anh, gì vậy? Ôi thầu huyết, ôi thầu huyết. Ủa tóc giả quá vậy? Trời ơi, tóc giả của anh Giang đây thiệt. Trời ơi. Anh ông đội mà anh để đây vậy? Sao tự nhiên mình sao phải như vậy? Thực ra là anh em mình chơi là cũng không có hồi nãy không quyết liệt bằng hai bạn này. Đúng. Cái sự quyết liệt này là khán giả ghi nhận. Chính xác. Bây giờ là nếu không có Lam với Quy mà xảy ra trận chiến đó thì mình chưa chắc mình được ngồi đây ăn với anh em mình cho nó vui. Thôi ăn đi. Ủa là có mời lên không? Không Mời lên Không. Ở dưới đó lâu là ghẻ đó. Ừ, anh thấy ngứa rồi đó. Lên đi anh. Những ca sĩ 21 anh. Lần cuối ta nắm tay nhau. Kỳ lắm. Thì hãy nói hết đi em. Kỳ lắm. Đánh yêu nhau. Mà với thề tâm lý em không nuôi được luôn á. Vậy đó hả? Miếng ăn vui đi. Lên đi anh. Lên đi. Chưa nghe, lần sau không vậy nghe. Không nhiệt tình quá nha. Anh Lâm, vì sự cống hiến của anh trong sáng nay, mọi người quyết là ban thưởng cho anh một con cá kèo. Có gì rửa tay cái hả? Đây anh ơi, rửa tay thôi trước quá. đi. Trời ơi, lại bôi chưa, lại bôi đi. Em trai của anh. Sao dữ vậy? Ăn đi bà con. Em mời cả nhà nha. Dạ. Cái này là gì anh? Cái này là sao á? Cái này là củ cải mặn á. Sao bấu không mẹ? Đúng rồi. Nói chung á là vì thấy hai bạn lúc nãy Lâm với Lệ Huy cũng đã biết hối lỗi rồi, cho nên là chúng tôi cung cấp thêm thực phẩm để cả nhà mình ăn cho đầy đủ ha. Yeah. Em biết mình lỗi gì luôn á. Mình bị lỗi. Cái lỗi tụi em là nhiệt tình quá. Đúng rồi. Anh em mà chơi hơn thua với nhau là có lỗi rồi. Trời ơi. Vậy là lời ba dặn anh em một nhà chớ hề đá nhau. Đúng rồi. Rồi ăn cái này với gì Đào ơi? Cái này hả? Anh thì ăn với nước mắm bình thường thôi. À vậy hả, cho anh miếng nữa Đào. Muốn anh đâu? Đây, cảm ơn em. Ngon quá. Ủa? Được không? Đố Kiều anh Tuấn. Dạ. Khui bia bằng một chiếc đũa. Nhắm mắt lại. Trời ơi. Thấy chưa? Đừng có giỡn. Hơi ơi. Đây được không? Đâm thẳng vô hả? Chơi cọc. Đây, nè. Sắp được rồi anh, sắp được rồi anh. Cố lên anh. Vô rồi. Đó, vô. Ngược lại. Sắp anh. Anh ngược lại. Sắp anh. Tôi. Yeah. Bung luôn cái móc rồi. Banh. Chán quá. Khui cái lon bia mà khui vào trong buồn quá. Chán ghê á, chán anh quá anh Tuấn ơi. Đó, đơn giản. Anh kêu người ta khui bằng chiếc đũa mà anh khui bằng tay. Thì anh kêu người ta khui bằng chiếc đũa cho anh đâu bằng chiếc đũa đâu. Này bia quốc dân nha mọi người nha. Với lại bia này bữa nay mình về Bạc Liêu là đúng cái món luôn. Bạc Liêu có một con cá kèo rất là ngon, là cá kèo này có thể nấu giấm hay là nướng này, uống cho bia này ngon lắm. Ăn đặc sản cá kèo á mà uống với lại Sài Gòn Lager thì con gì bằng nữa. Vô. Anh em mình cũng lon chăm cái nào. Vô. 2, 3. Vô. 2, 3. Vô. Đây là cua hấp muối hồng nha em trai. Cái muối hồng này giống muối hột á. Đúng rồi. Mình nhìn cái thịt cua nó cũng hồng luôn. Nè cưng. Dạ. Em đợi con vẹm ạ. Con vẹm. Bợp.
Con vột đây em. Đang chín Chín rồi em ơi. medium rare. Không, Đây. mở ra là chín rồi. Đây, Còn em đợi con vẹt à. đây, dĩa đâu nè, đưa tay ra. Nè. Đào là cũng tâm sự là sinh ra ở Cà Mau và lớn lên ở một phần ở Bạc Liêu. Đúng rồi. Và cũng có nhiều ký ức hơn. Dạ. Em đẻ ra ở Cà Mau và em lớn lên một nửa ở Bạc Liêu, nhưng mà lại không có nhiều dịp đến và thăm quê hương của mình. Đối với em, người miền Tây lúc nào cũng hào sảng hết trơn á. Đúng rồi. Cực kỳ hào sảng. Đúng. Thân thiện, hiếu khách, dễ thương vô cùng. Món ăn của người miền Tây thì luôn luôn ngon. Giống như cái món này đi, cá nâu kho cháy giác đúng không? Đúng. Em nghe rất là nhiều lần mà em chưa được ăn. Em là người Tây giả dạng. Nên là nhiều khi là người Bạc Liêu nhưng mà được dẫn về Bạc Liêu để giới thiệu lại Bạc Liêu lần nữa. Xuất sắc nha, cái món này là ăn xuất sắc luôn nha, hao cơm cực kỳ nha mọi người. Cá nâu thì em rất khoái tại vì thịt nó béo. Dạ, rất ngon, kho ngon, nấu canh cũng ngon. Là sao anh Giang? Nó thấy đúng mà. Chị nói chuyện giống food blogger kìa ha. Food blogger. Em thấy có tương lai không? Nói hợp lý á. Được phải không? Dạ, bỏ nghề diễn hả? Phát triển thêm chứ. Đúng rồi, thêm đi chị. Phát triển thêm chứ. Sao không nhờ? Dạ. Để chị lấy cho. Dạ thôi để em đưa em. Đây chị lấy cho, đây. Hồi nãy là mình giật lộn này nọ là bởi vì chương trình thôi chứ không có gì hết trơn á. Còn chứ là trong chương trình này tình cảm chị em cũng nồng thắm lắm. Trong qua. Cái đó anh biết mà anh nhìn thấy được. Thì anh cũng tặng cho em cái càng cua. Hồi nãy anh làm em chảy máu. Chảy máu mà ăn hải sản vô nữa hết bài luôn. Nói chung á, trời mưa lâm này mà cái lẩu ngồi nóng là ok. Nha, quá ngon rồi. Hôm nay có hai người khách mời dễ thương duyên dáng nữa. Dạ. Tuyệt vời. Nhả cái càng đó rồi nói anh. Thích đó, được khen, thích đó. Số nào anh cũng nói vậy mà. Ủa? Lúc để nói hả, cảm ơn khách mời vô duyên nhặt nhẽo. Này cái câu bắt buộc ai cũng phải nói vậy. Không chứ đằng vui năng lượng tới giờ mà đằng vẫn giữ được năng lượng. Là chỉ đằng thôi hả? Trời ơi anh Tâm. Sao? Anh có định vớt em luôn không? Có phên đào nhiệt tình. Nhưng mà chưa có tới. Là cỡ như hồi nãy phải đi ra giật lộn như anh với lại anh Huy thì mới là nhiệt tình đúng không? Ý là tới cái đó luôn đúng không? Ý là Lâm muốn là giờ em cho hết mình không? Bây giờ sao? Nhảy cái đùng xuống dưới liền. Em mời anh trước. Anh nhảy xuống em nhảy không? Chơi mọi người nghe không? Khỏi. Trễ rồi. Em cảm ơn chị Thắm nha. Sao ban đầu chị không nói vậy? Trời ơi. Anh Huy. Gì? Làm có hai mình xuống dưới à? Anh Giang quên đào nhảy xuống kêu thôi. Còn tôi ra chị kêu nhảy xuống đi, nhảy xuống đi. Rồi chị kêu hả quậy bùng lên cho mắc cười đi. Thiệt luôn á. Rồi thôi, chúng ta sẽ có một hành trình dài nữa. Ở đây có rất là nhiều điều thú vị đang chờ đón. Chúng ta sẽ di chuyển. Dù là ngày buồn hay vui hay nắng nôi hay mưa dọc, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Bạch kè màn đêm của người đó hay huy hoạt, bốn phương trời đều chẳng có chỗ cho anh em mình. Hai ngày một đêm, tự do tự lo. Hai ngày một đêm, tự do tự lo. Em xin chào quý nghệ sĩ đã đến với quê hương em Bạc Liêu và đã đến với khu lưu niệm nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ của cố nhạc sĩ Cao Văn Ngầu. Dạ. Hiện tại bây giờ thì khi mà về Bạc Liêu á, mình sẽ được nghe nhiều về câu ca giọng cổ ngọt ngào và nghe kể nhiều về sự thật cũng như là giai thoại về công tử Bạc Liêu. Và hơn hết đó chính là khi về tới đây thì quý nghệ sĩ sẽ được nghe kể về
câu chuyện tình duyên trắc trở của người cố nhạc sĩ tài hoa Cao Văn Lầu, cũng như là sự ra đời của bài Dạ Cổ Hoài Lan. Và ngay bây giờ chắc có lẽ mời nghệ sĩ sẽ di chuyển theo bên em vào bên trong để mình bắt đầu chương trình hôm qua. Em xin giới thiệu với quý nghệ sĩ của mình. Thì đây là nhà trưng bày nói riêng về nhạc sĩ Cao Văn Lầu. Như mình thấy đây chính là tượng của ông. Bức tượng này được làm theo tỷ lệ là 1:1. Nhạc sĩ Cao Văn Lầu thì ông sinh năm 1890, mất năm 1976. Ông hưởng thọ 86 tuổi. Còn người phụ nữ bên đây là bà Trần Thị Tấn, chính là vợ của nhạc sĩ Cao Văn Lầu. Và người phụ nữ này chính là nguyên do để ông cho ra đời bài Dạ Cổ Hoài Lan. Vào năm 1900 thì cả đại gia đình nhạc sĩ Cao Văn Lầu mới từ vùng đất Long An về Bạc Liêu sinh sống và sống ngay tại trên khuôn viên đất mà mình đang đứng đây luôn. Đến năm 1901 thì do là gia đình nhạc sĩ Cao Văn Lầu rất là nghèo nên là cha mẹ mới gửi ông đi học chữ nho và kinh ở chùa Vĩnh Phước An. Thì ngôi chùa đó cách sau lưng mình khoảng 300 mét thôi, ngay kế bên cạnh luôn. Và năm 1908 nhạc sĩ Cao Văn Lầu mới thọ giáo được thầy Lê Tài Ký. Và lúc này thì ông mới học đờn và là một người rất là giỏi, do đó thầy Ký Trọng Dụng đã trao cho ông biểu diễn cái dàn nhạc lễ lớn nhất tại Bạc Liêu lúc bấy giờ. Mãi đến năm 1915, nhạc sĩ Cao Văn Lầu tới tuổi lập đề cha thất, đó là ông 25 tuổi. Thì cha mẹ gia đình thì cũng rất là nghèo nên là mới đi vay tiền mới cưới người phụ nữ này về làm vợ cho ông, là bà Trần Thị Tấn. Bà Tấn thì là người phụ nữ rất là ngoan hiền, chịu thương chịu khó. Có một cái điều trớ trêu đó là hai vợ chồng ở với nhau tới 3 năm trời mà vẫn không có con. Thì lại phạm vào một cái lễ giáo phong kiến khắt khe ở miền Nam của mình. Đó chính là tam niên vô tử bất thành thê. Bất thành thê. Dạ. Tức là 3 năm mà không có con sẽ không được công nhận là chồng vợ. Nhạc sĩ Cao Văn Lầu của mình lúc này ông mới vì chữ hiếu đành phải cắt bỏ chữ tình. Thì mẹ của nhạc sĩ mới vì dị nghị của xóm làng nên đành lòng bắt ông, đó là phải dẫn người phụ nữ này đem về trả ngược lại cho bên gia đình vợ. Nhạc sĩ Cao Văn Lầu lúc này dẫn người phụ nữ mà mình yêu thương nhất đem về trả lại cho bên gia đình vợ trong một cái buổi chiều mà ếch nhái kêu ngổn ngang, nghe tái tê lòng. Và cũng trong thời điểm đó, nhạc sĩ Cao Văn Lầu vì nhớ thương vợ, ông mới cho ra đời bài Dạ Cổ Hoài Lan. Dạ có nghĩa là đêm khuya, cổ là tiếng trống, hoài là nhớ mong chờ đợi, lan là chồng. Và Dạ Cổ Hoài Lan có nghĩa là đêm nghe tiếng trống nhớ chồng. Tại sao không phải là nhớ vợ mà lại là nhớ chồng? Để viết trên tâm tư của cô vợ. Dạ đúng rồi, chính xác. Trong hoàn cảnh lúc bấy giờ các nghệ sĩ mình biết đó là chiến tranh. Vợ phải chia tay với chồng, mẹ phải chia tay với con cái. Thì cái người mà chịu nhiều đau thương mất mát nhất đó chính là người phụ nữ. Nên là nhạc sĩ Cao Văn Lầu nghĩ rằng là ông nhớ vợ mình đó, nhưng mà ở đâu đó vợ mình còn nhớ mình nhiều hơn là mình thương nhớ vợ. Nhưng mà em xin nói thêm với các nghệ sĩ một điều rất là may mắn ở đây. Ông viết tới câu thứ 18 thôi, chưa tròn được 20 câu. Thì mọi người mình biết chuyện gì xảy ra không ạ? Có em bé. Đúng rồi, chính xác ạ. Ủa tại sao mà chia tay nhau rồi mà lại có thai? Là bởi vì như thế này. Thật ra gia đình vợ rất là thương cho chàng rể và thương cho người con gái của mình. Biết họ chia tay nhau nhưng vẫn còn nhớ qua lại với nhau, nên đã tạo một cái điều kiện để hai vợ chồng qua lại với nhau. Thì không ngờ những lần lén nhút nhút như vậy lại cho ra đời đó người con trai đầu tiên, đó là ông Cao Kiến Thiết. Ông này xin giới thiệu với quý nghệ sĩ là ông lớn lên ông đi bộ đội tập kết ra Bắc và là chuyên viên cao cấp đại sứ quán Việt Nam tại Mông Cổ. Và cũng chính là nhờ người con trai này đây mà nhạc sĩ Cao Văn Lầu mới xin phép rước bà Tấn về để tiếp tục làm vợ cho mình. Và một điều may mắn hơn nữa là sau 3 năm họ ở với nhau không hề con cái, thì khi họ quay lại với nhau cuối cùng lại có với nhau đến 7 người con. Một kết thúc rất là có hậu ạ. Để mà ông khép lại 2 câu cuối cùng như quý nghệ sĩ mình thấy đó: trở lại gia đàn cho én nhạn nhịp thôi. Và thật ra cái bài Dạ Cổ Hoài Lan này em cũng xin nói thêm là cái phần nhạc và phần lời. Phần nhạc này khá là quan trọng. Nhạc sĩ Cao Văn Lầu đã dựa vào ngũ âm trong nhạc lễ Nam Bộ là hò, sự, sang, xê, tống để mong viết bài Dạ Cổ Hoài Lan ở nhịp gốc ban đầu là nhịp 2. Và những soạn giả sau này mới xin phép ông
phát triển từ nhịp 2 lên thành nhịp 4, nhịp 8, 16, 32 và 64 thành bài vọng cổ mà hiện nay các nghệ sĩ mình đang ca. Do đó có thể nói rằng là nếu như không có bài Dạ Cổ Hoài Lan này chắc chắn sẽ không có vọng cổ ngày hôm nay. Và bài này được xem như là bài ca vua trên sân khấu cải lương Nam Bộ. Ở đây là mô phỏng là một cảnh mà người dân họ đang chơi đờn ca tài tử với nhau. Nhưng thật ra đờn ca tài tử lúc đầu chỉ có người đờn thôi chứ không có người ca đâu. Sau này á, theo nhu cầu thị hiếu của người nghe và người xem, mình mới xuất hiện thêm cả người ca. Mà họ không chỉ đơn thuần là vừa đờn vừa ca, họ còn múa may ra điệu bộ kết hợp với nhạc kịch phương Tây, hình thành nên một cái lối ca mới, đó là ca ra bộ. Thì từ khi cái ca ra bộ ra đời từ những năm 1917 đó, thì đến năm 1920 có ông Trương Văn Thông, ông này là một nghiệp chủ ở Sa Đéc, ông mới thành lập một cái gánh hát ở gọi là đoàn cải lương Tân Hinh Sa Đéc. Thì hai soạn giả trụ cột của cái đoàn này mới nghĩ ra hai câu đối như thế này: cải cách hát ca theo tiến bộ, lương truyền tuồng tích sánh văn minh. Và họ mới lấy hai từ đầu của mỗi câu đối ghép lại với nhau, đúng rồi á, để đặt tên cho lối ca mới mẻ này, đó là cải lương. Có mở nhạc hả? Chắc chắn đã đến đây rồi thì không thể nào không thưởng thức. Dạ. Rồi ca bài ca vua, bài ca vua. Ồ, Dạ Cổ Hoài Lan. Trời ơi. À, chào anh. Anh Phúc. Chào chú. Từ là từ phù tâm ta kim sắc phán lên đàn vào ra luôn trong tình nhàn năm canh mơ màng em luôn trong tình chàng gan vàng thêm đau đường dầu xa ông bám xin đó đừng phủ nghĩa tàu can đêm luôn trong tình bạn ngày mỏi mòn như đã vòng phù vọng luôn trong tình chàng lòng xin chớ phũ phàng chàng là chàng có hay đêm tiếp đằng
công đừng lợt phai. Là nguyện cho chàng hãy cho an bình an trở lại gia đàn cho em nhãn hiệp đôi. Nghe tiếng đàn ai đau sao câu như sống lại hồn cao dân lầu. về Bạc Liêu danh tiếng ôn lại giấc mơ vàng son một thời để nhớ ngày đó xa rồi. Bên nước mặn biên cho muối nhiều, bên nước ngọt phù sa chung bồi. Bạc Liêu đưa ta tới tâm đồng lúa trái ngàn khơi cò bài thăng canh. Nhìn mỗi Bạc Liêu ơi, tôi đã trở về đây sau mười mấy năm trót làm thân lơ thơ. Ôn kỷ niệm ngày xưa đã không còn bất ngờ khi đến giữa quê hương nhiều thay đổi không ngờ. Phố thị xôn xao những cánh đồng xanh xanh thắm tầng chân trời. Trong bất tần của màu xanh vườn ruộng, bài hát ấy vọng về làm sao động cả lòng tôi. từ là từ phù tương bao kim sắc vang lên đàn vào ra luôn trong tình nhàn năm canh mơ màng. Em luôn trong tình chàng gan vàng thêm đau. Để có bây giờ khi nhắc đến Bạc Liêu là nhớ nghĩa nhân, nhớ tình yêu chung thủy. Mời anh ăn bữa cơm quê nghèo đạm bạc, canh chua tép bạc hà, dưa bồn chấm nước cá kho. Rồi đợi trăng lên ta xuống truyền tài tử, nghe dạo bản trắng thu bằng tiếng nguyệt cầm. Tiếng đàn dần thanh tao dù nâng lửa mưa dầm. Dù mấy bần bề dấu thời cuộc cũng bật bóng trầm hồn xứ sở vàng nguyên. Anh thèm hát lên khí phách lục dân tiên để ca ngợi nàng Nguyệt Nga tiếp lì. Đêm Bạc Liêu tiếng đàn thêm huyền diệu, nâng bóng lòng người vương dân mãi đường tơ. Bạc Liêu giấc mơ tình yêu, dân gian ca rằng Bạc Liêu là xứ cơ cầu. Dưới sông cá chốt trên bờ Triều Châu, nghe danh công tử Bạc Liêu đốt tiền nấu trứng tỏ ra mình giàu.
cho nhân gửi bạc liêu mấy lời sóng có càng lòng không đôi dời. Dù đi xa trăm hướng, ai người thấu nỗi hoài hương bạc liêu thương quá. Hình bóng quê nhà. Mời các bạn lên với anh Phúc với chị Đợi luôn ạ. Chào em. Dạ. Dạ chào anh Phúc. Long. Em chào. Mệt lắm phải không? Dạ. Mệt lắm mà. Vô tới đây để nghe đàn ca tài tử là khỏe liền. Dạ khỏe. Bảy năm chưa cưới sẽ chia tay. 20 giờ thứ năm thứ sáu hàng tuần trên Vion. Các bạn vừa thưởng thức một cái tiết mục, đó là tiết mục Bạc Liêu hoài cổ. Dạ. Tân nhạc là của nhạc sĩ Thanh Sơn, lời cổ là của Hoàng Song Việt. Và cái bài này thì cũng có một cái đoạn nhắc đến cái bản dạ cổ Hoài Lan rất là nổi tiếng, mà lúc đầu là các bạn khi mà bước vào đây là các bạn đã được nghe thuyết minh rồi đúng không ạ? Dạ. Như các bạn đã biết đó, là cái bản dạ cổ Hoài Lan gọi là bản tiền thân của vọng cổ ngày nay. Khi mà đến với mảnh đất Bạc Liêu này, đặc biệt là đến với khu lưu niệm của nhạc sĩ Cao Văn Lầu, chúng tôi sẽ có một cái trò chơi liên quan đến cái bản này, đó là trò chơi tìm về bản gốc. Luật chơi như sau: bài dạ cổ Hoài Lan có 20 câu, tùy các bạn phân chia câu cho các thành viên trong đội của mình. Dạ vâng. Hai đội sẽ có 15 phút để học thuộc và tập luyện cùng với thầy cô. Sau đó, lần lượt từng đội sẽ lên thi. Ai hát sai, hát dư từ nào trong bài hát thì đồng đội của các bạn sẽ bị trả giá bằng hình thức xịt hơi vào mặt. Thầy cô sẽ là người chấm điểm cho hai đội. Đội chiến thắng trong thử thách lần này sẽ được ăn tối ngon miệng. Đội thua sẽ có bữa ăn đạm bạc. Trời ơi. Thi vậy, thi đi, thi liền. Nãy giờ là các bạn tập luyện tới đâu rồi ạ? Khó. Dạ rất là khó với tụi Khó em. quá. Khó. Dạ. Một bài mình tưởng là nó quen thuộc, nhưng mà khi thực tế mình hát vô á thì mình không biết được cái nhịp nó chính xác là như thế nào. Mình hát bị lung tung lan ban. Bởi vậy mới gọi trò chơi tìm về bản gốc nghe đàn đúng nữa là sẵn luôn. Đúng rồi, sẵn luôn. Hát đúng trước điền nhịp tính sao? Dạ. Và hồi nãy cô khi mà cô dạy em á thì cô Mara cô nói là Lâm ơi cho cô trả lời tiền, cô cảm thấy áy náy khi nhận tiền lương của em. Tại sao? Tại sao? Tại vì không có gì để chỉ em cả. Em quá giỏi rồi. Em quá nhịp, quá chắc. Đâu, để hát demo không? Tự là để dành thi cho thôi. Từ thi hả? Để chống mắt lên hả? Chống mắt lên coi. Rồi. Bây giờ xin mời các bạn quyết định quyền thi trước thi sau đi ạ. Chị ơi, xong ạ. Gì? Tủ xì. Nè, Tủ đây là xì. trò chơi tìm về bản gốc chứ không phải tìm về bản ngã nghe chưa? Anh ơi, mình chơi về âm nhạc thì mình chơi cái trò chơi cũng về luyện thanh hay gì đó. Đúng. Em nghĩ là sẽ ngân Ai dài hơn thắng. Đúng. Bây giờ hỏi chọn chữ Đúp liêu. 1, 2, 3. Đúp liêu. Liêu liêu mạnh quá. Ủa? Em có bằng rồi mà kỳ vậy? Thôi. Em. Thôi bằng gì cũng có nhưng mà không có bằng Chris Phan thôi. Có bằng Chris Phan thôi. Kính thưa quý vị khán giả xem đài thân mến, tụi em là những người con của thế hệ sau này nên tụi em chắc chắn là không có giỏi về cải lương tuồng cổ, cho nên là có điều gì sơ sót mong quý vị lượng tình tha thứ cho. Hay. Cái gì vậy? Gửi riêng thầy. Sẵn sàng chưa? Rồi, vô. Lớp nâng cao bắt đầu. Nghe lại cho tụi em được không ạ? Từ là từ phú tương, dứt bảo kim.
Bảo kim sắc vào. Ủa tao nói chị em hả? Ủa một người Không, chậm chậm thôi. Ủa là 4 người bị luôn hả? Từ là từ phu tương, bảo kim sắc vang lên đàn. Vào ra luôn trong tình nhạn, năm canh mơ màng. Em luôn trong tình chàng Hát opera. ôi gan vàng thêm đau đau. Vô. Từ từ. Xong vô. Được, cô nín đi cô. Cô đừng có nói cô nói em quên. Cho em Đó cô vừa lòng chưa cô? Em nhớ rồi. Mà cô ở đây cô nói đường. Hey. Đường. đường dầu sao gương. Hay quá, đứng im. Xin đó đừng từ từ thầy đàn ơi, Vũ Nghĩa Tào Khang. Tao chuyện gì cô? Tao chuyện gì vào hả? Vào ra hả? Không ơ. Em ơ chứ vậy. Cô phải dắt ơ nè. Rồi tới lần 2, 3. Đường dầu sao bướm, xin đó đừng Phú Nghĩa Tào Khang. Đêm luôn trong tình bạn, ngày mỏi mòn như đá dòng phu dòng luôn trong tình chàng. Lòng xin chớ phụ phàng, chàng là chàng có hay. Để thứ 5. Đêm Dạo chị con chị lo hát thôi luôn, nói nhiều chuyện. Em ghi mà không quên đêm gì rồi. Đâu Em ghi cuộc chữ đêm mà. Mẹ lo hát để lo nhiều chuyện. Mẹ ghi đêm mà tại tiền không thấm. Mẹ hát mồ hôi ra trôi chữ hết trơn, mất hết vàng chữ rồi. Đây thích chậm những sầu tay. Rồi 2, 3. đêm thiếp nằm luôn những sầu tay khàn tiếng bao đồ câu của em. Ủa chưa của anh anh mới câu Chú này cãi lộn. anh mới em nè sao cô nhắc em bao nè, đêm rồi tới bao. Em là duyên sắc cầm lỡ hai, cô nhắc em bao. Cô ơi cô em là đêm với bao, em là duyên sắc cầm. Bạn sai Con rồi. nhắc bệnh mà tự ở đây vô. Tôi không biết á, tôi không biết thầy với bạn sao chứ cô tôi ấy quá. đêm gì con? Đêm thiếp nằm. Đêm thiếp nằm luôn những sầu tay bao thù Anh bắt vậy duyên sắc cầm lỡ phải Cô ơi cô. viêm xoang. Lại anh Đời ơi. Lâm ơi, rớt trồng đen ra Lâm ơi. Dạ em biết rồi. Từ câu tương à. bao thùa đó đây xâm dày
duyên sắc cầm lỡ phá Em không mắc giờ không có chịu đựng. Thôi quá mạnh rồi, mới đeo vô lại thôi. Cô ơi, cái máy sấy mạnh quá cô. Sấy tóc em nãy giờ. Anh gái mẹ cô đầu của anh đi. Rồi. Bao thỏ đây. Bao thuở đó đây xâm dày duyên sắc đừng cầm lỡ bay. Trời ơi lắm. Duyên sắc cầm đừng. Duyên sắc cầm đừng. Rồi. Ủa đâu có đừng con. Không. Duyên sắc cầm đừng lỡ vai đúng rồi. Duyên sắc cầm đừng lỡ vai. Sắc cầm đừng, duyên cầm đừng. Rồi nhớ rồi. Nãy giờ hát không có chữ đừng, tao mới bị xịt. Tức là vậy nè, trời ơi. Là phải có chữ đừng. Mà cô cứ nói là đừng. Thì Lâm hỏi là đừng hát nữa. Lâm nói đừng mà đừng là cô chắc là có chữ đừng. Có nghĩa là đừng chắc nghĩ thôi. Dạ em thông báo cho cô là răng em rớt 3 lần, răng em răng sứ đó. Lần này một lần nữa là rớt nguyên hàm là cô đền cho em đó. Đúng, nói 2, 3. Bao thuở đó đây xâm dày duyên sắc cầm đừng lỡ phai y coi. Cô ý rõ ràng, máy bắt cần cô bả có ý rõ ràng. Có đâu. Bà cô bà có ý rõ ràng. Đây nè, tức là Lâm mà kia cầm đừng lỡ phai. Ý là Lâm ý là cô nói ý là không được á, ý không phải đâu. Không được. Đúng rồi. Đúng rồi. Cô nói đúng rồi. 2, 3, vô. Ngân chữ phai ra. Duyên. Anh hát lại không? Một câu thôi. Bao thuở đó đây xâm dày duyên sắc cầm đừng lỡ phai. Là nguyện cho chàng 2 chữ an bình an, trở lại gia đàn cho em nhàn hiệp đôi. Hợp cái bà Hiệp em ơi. Hợp mà. Sắp xong rồi. Em mới nói em hợp. Hợp đâu chứ sao hiệp đôi. Cái gì hợp đó mà. Trời ơi trời. Người ta hiệp đôi rồi ta về lại. Hiệp chứ không phải là hợp tác xã. 2, 3, một mình hát. Cho én vàng. Én nhạn. Én vàng là bên cải lương. Én nhạn. Ok. Cho én nhạn hiệp đôi. Hợp hiệp đôi. Rồi 2, 3. Trở lại gia đàn cho én nhàn hiệp đôi. Hay, thành công. đúng là có ăn học. Một đêm công diễn bão Dạ, táp. cảm ơn bà con. Cái gì vậy anh? Chứ anh khổ quá. Gì? Vợ chán có bị thương gì không? Trời ơi, rớt răng thiệt. Xin lỗi cô đi. Dạ, em xin lỗi cô. Vừa rồi là phần thể hiện của Hát Công Tử. Xin quý vị cho một tràng pháo tay cổ vũ. Hay quá. Giỏi quá. Hay ho. Có ăn học. Rung quá. Đủ của chương trình luôn. Áp lực nha. Áp lực quá. Giải trí có mà ta nói hay ho cũng có luôn. Quá trời. Nhịp nhàng. Để rồi tôi coi mấy người. Lên. Mấy đêm thầy dạy cho mình như thế nào? Dạ, tụi mình là những nghệ sĩ trẻ muốn tìm hiểu về giá trị văn hóa chính thống của mình. Dạ. Tụi em hát như thế nào thì để cho thầy và cô đây được nghe cho đặng. Dạ. Mời tụi em. Từ phu tương bao kim sắc phan lên đàn, Giàu ra luôn trong tình nhàn, năm canh mơ màng. Em trong tình chàng, ôi gan vàng thêm đau.
đừng phụ nghĩa tào khang. Em Vậy thế giới bên kia chưa? Đêm đúng trong tình bạn. Đêm lúc trong tư bản. Đêm đúng trong tình bạn. Ngày gì thầy? Ngày mỏi mòn. Ngày mỏi mòn, ok. Đi đánh được không? Bị quan. Kệ. Chết đứng thầy ơi. Kéo gì vậy? Kéo hồn về. Hồn á anh. Hồn ơi, mau về đây. Bây giờ vô từ đây nha. Dạ. Đêm luôn trong tình bạn, ngày mỏi mòn như đá dòng phu. Dòng phu dòng luôn trong tình chàng, năm đi xa rồi. Cứu người đi, cứu người. Trời ơi. Ai lấy cái can đi, giúp mẹ đi. Sang chấn tâm lý. Do lại. Đêm luôn trong tình bạn này. Dạ. Đêm luôn trong tình bạn, Đọc rap lại để con tay vậy đó. ngày mỏi mòn như đá dòng phu. Dòng phu dòng luôn trong tình chàng. Nhạc lớn lên. Hát nhỏ thì không có dò được. Lòng xin chớ phụ phàng, chàng là chàng có hay, đêm thiếp nằm luôn những sầu Nhanh quá, nhanh hơn dây đàn rồi. Bao thuở đó đây sum dậy, bao thuở đó đây sum dậy, duyên sắc cầm đừng lợn phai. Là nguyện cho chàng hai chữ an bình an, trở lại gia đàn, cho em nhàn nghiệp đôi. Không đều phải xin hết. Ý kìa, hiếu ý. Đồng ý ơi. Không ý ơi. Không ý ơi. Thằng bé nó bị viêm amidan, hiệp đôi nó bị viêm amidan. Hồi nãy hát là hai chữ an Bình Dương. Rõ ràng với anh nghe Bình Dương. Đúng rồi. Trời ơi, đâu ra? Là nguyện cho chàng lại hát. Dạ đây. Là vô lại nha. Dạ. Lại là em. Là 2, 3. Là nguyện cho chàng hai chữ An Bình Dương. An Bình Dương. An Bình Dương là Hoàng. An Bình Dương. Anh nói vô làm anh nhức đầu. Lại. Thôi cái tâm của em muốn về Bình Dương. An Bình An đàng hoàng. Tại em khai An Bình Dương. Tại anh nói. Anh nói dở liệu em. Tự nhiên đang ở Bạc Liêu chúc An Bình Dương. Rồi lại. Trong lại nha. 2, 3. Là nguyện cho chàng hai chữ Bình Minh Bình an, Trở lại gia đàn, cho em nhàn nghiệp đôi. Qua rồi mấy em ơi. Đội hát điệu quá thầy. Mình tự thưởng cho đội mình nha. Dạ. Cảm ơn thầy. Quê quá thầy. Cô đội hát sao cô? Nói chung là nãy giờ á là đội bên đây á đúng lời nhiều hơn mình thiệt, nhưng mà đúng nốt á là bên đây là đúng nốt không bằng bên kia. Dạ. Đội chúng em vinh danh thầy của chúng em. Có quà là có quà rồi. Còn đây là quà tặng của em dành cho cô. Mong cô luôn hãy cầm lửa và giữ lửa cho tụi em. Rồi ý kiến của thầy cô đánh giá như thế nào và thầy cô chấm điểm cho hai đội này như thế nào ạ? Anh nói như thế này, phải nói là hôm nay một cái bài này gọi là bài tổ của cải lương, cho nên khi mà chúng ta hát hay dở gì cũng phải hát cho đúng
đặc biệt là ca từ. Rồi nhịp nhàng thì tất cả các em đây là không phải là chuyên nghiệp bên cải lương, mà phải cần thời gian nữa, tận cái này nó gấp quá, các em làm như vậy là anh thấy cũng được rồi, cũng tốt rồi. Chỉ cần một cái là mình có thời gian để mình học thêm nữa thì bảo đảm bộ môn nghệ thuật này có thể là có một chỗ nào đó để nhường cho tất cả các em đứng có chỗ. Dạ, cảm ơn thầy. Cảm ơn thầy. Dạ thưa thầy cô, là cho em xin phép tâm sự là tại vì chương trình của tụi em á là được rất nhiều cô chú anh chị và các bạn nhỏ ở nhiều thế hệ xem, cho nên là ban tổ chức cũng muốn lan tỏa một phần về cái cải lương của quê hương mình, và hy vọng qua cái số này phát sóng thì biết đâu được các bạn trẻ tự nhiên lại là yêu thích và bắt đầu đi tìm hiểu, thì mình cũng đã thành công một phần. Một lần nữa cảm ơn thầy cô rất là nhiều. Dạ, nhưng mà mình vẫn phải chấm điểm mà. Bây giờ nếu mà chấm cái đội nhà của riêng của anh á thì cũng không được. Mà nghiêng qua này thì bên đây được cũng không được. Dạ được, bên đây được liền. Bên em được. Dạ bên đây được. Dạ được. Bên này dễ chịu, còn về anh sao đấy? Bây giờ cuối cùng là hai đội về đi. Dạ. Rồi bây giờ ban tổ chức chọn đi. Khán giả nhìn vô là cũng thấy rồi, đội mà bị xịt đến bay hết mặt mũi đó chính là đội của Trường Giang, Dương Lâm. Dạ thưa quý vị khán giả thân mến, khán giả ân nhân, hãy nhìn tụi em. Đây là đội gì anh? Hát Công Tử và bên kia là đội Bạch Công Tử. Thì ở đây là những người có trái tim và có sự chứng kiến. Thì bây giờ xin cho em hỏi, nếu như một người thích ai cứ giơ tay, thấy ai mà hát ok hay cảm thấy tốt thì mọi người giơ tay giùm cho em. Ai chấm đội Bạch Công Tử giơ tay mà em. Hết luôn rồi. Nhiều quá. Ít lắm, bên này ít lắm. Hết luôn rồi. Chưa thầy ơi. Chưa thầy ơi. Rồi để xuống giùm em. Ai chấm Hát Công Tử giơ tay. Nhục lắm em ơi. Hỏi gì vậy? Hỏi gì? Không thể nào thắng Anh đếm giùm em nè. 20 người. Như vậy là thắng thua đã rõ ràng rồi ha. Và ở thử thách này thì đội nhận được một chiếc rương để lại từ người cha của các bạn. Đó là đội Bạch Công Tử. Béo, lên em. Dạ. Vui lên anh. Wow. Cái lúc này là cha để lại cái băng cassette, không có gì đâu. Cha để lại cái băng cassette Cha đây là giấy nợ đó. Và như vậy là ngày hôm nay thì chương trình cũng rất là cảm ơn anh Trọng Phúc và chị Ngọc Đợi đã đến với chúng tôi. Ngoài cái việc là đã biểu diễn thì cũng rất là cố gắng bỏ công dạy những cái học trò khác biệt như thế này. Bây giờ đến lúc là thầy trò phải tạm biệt rồi ạ. Rồi xin tạm biệt. Một lần nữa xin cảm ơn thầy cô. Các em cố gắng nha. Về cố gắng nha. Cảm ơn chị. Chị Giang cố gắng nha. Dạ anh. Dạ. Cảm ơn anh. Dạ cảm ơn thầy cô. Và thưa quý vị, đây là chương trình 2 ngày 1 đêm tự do tự lo. Ai cứu tôi với? Ai cứu tôi với? Hãy đến đây. Bài gì vậy trời? Uống trà xong rồi nhức đầu. Hai ba. Em đi đi. Ủa tự nhiên đi học đi. Phim bỏ qua đi. Phim dở quá.